Ánh nắng rực rỡ xuyên qua khung cửa sổ kính lớn, chiếu lên gương mặt thanh tú của tôi, Triệu An Nhiên, con gái duy nhất trong gia đình họ Triệu danh giá suốt 18 năm qua. Người mà ai cũng nghĩ là thiên kim tiểu thư chính hiệu, được nuôi dạy trong nhung lụa, yêu chiều hết mực. Cho đến ngày hôm nay, một ngày trời xanh nắng vàng nhưng lại kéo theo giông tố giáng xuống cuộc đời tôi khi bà Triệu, người mẹ danh chính ngôn thuận, dẫn một cô gái lạ mặt về nhà và tuyên bố, từ hôm nay, con bé này sẽ sống cùng chúng ta, nó là con gái ruột của ba con và tôi. Lúc đó, tôi còn tưởng mình nghe lầm, mắt trừng lớn, cổ họng khô khốc. Tôi quay sang nhìn ba tôi, Triệu Chấn, người đàn ông nghiêm khắc nhưng luôn dành cho tôi ánh mắt dịu dàng nhất, vậy mà giờ đây, ông không phủ nhận, không giải thích, chỉ lặng lẽ quay đi như trốn tránh ánh mắt của tôi. Còn cô gái kia, dáng người mảnh khảnh, mái tóc đen buông dài, đôi mắt to tròn ướt át như thỏ non, lại mỉm cười nhạt nhòa, cúi đầu nhẹ giọng chào. Chị gái, em là Triệu Lam. Ba chữ đó rơi vào tai tôi như tiếng chuông báo tử cho vị trí tiểu thư duy nhất của nhà họ Triệu mà tôi từng nắm giữ. Mẹ tôi, bà Hà Linh, người phụ nữ luôn giữ phong thái quý phái, không một lời giải thích, không một ánh nhìn thương cảm, chỉ lạnh nhạt bảo tôi thu dọn một số đồ đạc, dọn về biệt thự phụ ở vùng ven biển, nơi vốn dùng để nghỉ dưỡng mỗi mùa hè, nhưng từ nay trở thành chỗ ở tạm thời cho tôi. Tôi không cãi, không gào thét, không đập phá, chỉ đứng sững như một con rối vừa bị tháo dây. Máu trong tim tôi dường như đông lại, từng mạch chảy ngược. Lạnh buốt, tôi lên phòng, lặng lẽ thu dọn vài bộ quần áo, vài món đồ thiết thân, còn lại tất cả, những gì từng là của tôi, từ trang sức, giày hiệu, túi xách hàng trăm triệu đến căn phòng rộng lớn được trang trí theo phong cách châu Âu cổ điển, đều bị tôi để lại như một lời tuyên bố thầm lặng. Nếu tôi không được là tiểu thư của căn nhà này nữa, thì tôi cũng không cần bất cứ thứ gì ở đây. Người tài xế lâu năm trong nhà, chú Lâm, là người duy nhất có chút ấm áp dành cho tôi khi cúi đầu nói nhỏ, tiểu thư, lên xe đi. Chú đưa con ra biệt thự biển, chú vẫn sẽ ở đó chăm sóc con như ngày xưa nhé. Tôi khẽ gật, không buồn nói gì. Ánh mắt lặng thinh nhìn ngôi biệt thự mà tôi từng gọi là nhà, nơi chứa đầy những kỷ niệm ấm áp của tuổi thơ, giờ đây như một chiếc hộp lạnh lẽo, cất giấu dối trá, phản bội và thay thế. Chuyến xe dài 3 giờ đồng hồ xuyên qua những cung đường ven biển thơ mộng, từng con sóng bạc đầu vỗ vào mỏm đá như những cái vỗ tay giễu cợt số phận tôi. Nhưng khi xe dừng lại trước căn biệt thự trắng nằm sát bờ biển, nơi từng là chốn nghỉ ngơi sang trọng nhất nhà họ Triệu, tôi bỗng ngỡ ngàng. Vì nơi này không giống như ký ức mùa hè của tôi trước kia, mà như thể vừa được cải tạo, nâng cấp, trở thành một không gian sống sang trọng và tinh tế hơn gấp nhiều lần. Tôi bước xuống xe, cánh cửa gỗ gụ khảm hoa văn tự động mở ra, bên trong là nội thất tối giản kiểu Nhật đan xen phong cách Địa Trung Hải. Mọi chi tiết từ đèn chùm pha lê đến sàn gỗ ấm áp đều mang lại cảm giác an yên. Một quản gia đứng tuổi cúi đầu chào cô An Nhiên. Tôi là trợ lý của ông ca, người được lệnh chuẩn bị toàn bộ nơi này cho cô. Kể từ hôm nay, cô là chủ nhân duy nhất của căn biệt thự này. Tôi cau mày, hỏi lại, ông ca là ai? Người quản gia không nói gì, chỉ cúi đầu thêm lần nữa rồi đưa tôi đến một phong thư được đặt trên bàn đá cẩm thạch. Bên trong là một mảnh giấy viết tay, An Nhiên. Nếu con đọc được dòng này, có nghĩa là sự thật về thân thế của con đã bị vạch trần, nhưng con đừng hoảng sợ, vì không ai có thể tước đoạt sự kiêu hãnh của con trừ chính con. Ngôi biệt thự này là món quà ta chuẩn bị cho con từ rất lâu rồi, như một lối thoát nếu một ngày con không còn muốn sống cuộc đời bị kiểm soát. Ta là ca, người duy nhất luôn ở phía sau bảo vệ con, hãy sống theo cách con muốn, và nhớ, đừng bao giờ để ai đạp lên lòng tự trọng của con nữa. Tôi ngẩn người, bàn tay run run nắm tờ giấy, lòng như có lửa cháy âm ỉ. Ai là người gửi thư? Ai là ca? Sao biết tôi sẽ bị đuổi khỏi nhà? Sao lại chuẩn bị biệt thự này từ lâu? Quá nhiều câu hỏi xoáy lấy đầu tôi như cơn lốc, nhưng có một điều chắc chắn, tôi sẽ không gục ngã, càng không sống trong tủi hờn như một kẻ bị ruồng bỏ. Tôi sẽ sống như một bà hoàng, theo đúng cách mà những kẻ từng coi thường tôi phải ngước nhìn. Tôi dành cả buổi chiều để dạo quanh căn biệt thự, nơi có khu vườn hoa nở rộ quanh năm, hồ bơi vô cực hướng ra biển, phòng đọc sách rộng hơn cả thư viện, bếp nấu hiện đại như trong phim Âu Mỹ. Mọi thứ đều cho thấy người thiết kế đã rất hiểu tôi. Từng sở thích nhỏ nhặt của tôi như âm nhạc cổ điển, hoa lavender, thói quen đọc sách lúc 3 giờ chiều đều được đáp ứng hoàn hảo. Đêm đó, tôi nằm dài trên chiếc giường trắng phủ lụa mềm, nghe tiếng sóng vỗ ngoài khơi, lòng bỗng thanh thản lạ kỳ, như thể tôi chưa từng sống trong một gia đình giả dối suốt 18 năm, chưa từng bị phản bội bởi những người tưởng chừng yêu thương mình nhất. Nhưng rồi, đúng lúc tôi gần chìm vào giấc ngủ, điện thoại reo lên, một số lạ gọi đến. Tôi nhíu mày bắt máy, đầu dây bên kia là giọng trầm ấm mà lạ lùng, An Nhiên, cuối cùng em cũng về đúng nơi em thuộc về, chúc mừng em. Từ nay hãy sống thật xứng đáng, bà hoàng nhỏ của anh. Tôi chưa kịp phản ứng thì cuộc gọi đã kết thúc, màn hình chỉ còn lại dòng chữ cuộc gọi đã kết thúc và một tin nhắn duy nhất. Đừng tìm tôi, nhưng tôi luôn ở đây. Tôi ôm điện thoại, tim đập loạn nhịp, ai mới là người thật sự luôn ở phía sau cuộc đời tôi? Ca là ai? Và vì sao anh ta gọi tôi là bà hoàng nhỏ?
Chưa bao giờ trong đời tôi thấy mình bước vào một cơn bão mà mọi thứ đều bí ẩn, nhưng tôi biết một điều, trò chơi đã bắt đầu. Sáng hôm sau, khi ánh bình minh hắt qua tấm rèm trắng mỏng manh và ánh nắng len vào phòng ngủ như từng dòng mật ngọt, tôi mở mắt với cảm giác yên bình lạ lẫm. Không còn tiếng chuông báo thức gắt gỏng, không còn quản gia gõ cửa gọi dậy đúng giờ, cũng chẳng có ai ra lệnh phải ăn mặc, cư xử, học hành theo khuôn mẫu của một thiên kim tiểu thư. Tôi kéo chăn ngồi dậy, mặc chiếc áo lụa mỏng, đi chân trần ra ban công, nơi gió biển thổi tung mái tóc và mùi muối mằn mặn lướt qua làn da như đánh thức mọi giác quan đang ngủ quên suốt nhiều năm trời. Tôi ngẩng mặt hít một hơi thật sâu, lần đầu tiên trong đời cảm nhận được sự tự do đúng nghĩa, không cần diễn vai, không cần cố gắng để vừa lòng bất kỳ ai, tôi là chính tôi, một người con gái bị gia đình vứt bỏ nhưng vẫn có thể sống như bà hoàng giữa biệt thự sát biển này. Tôi bước xuống nhà, quản gia đã chuẩn bị sẵn bữa sáng đầy đủ theo khẩu vị của tôi, bánh mì bơ tỏi nướng giòn, nước ép cam tươi, cà phê sữa không đường và một bát nhỏ salad trái cây, mọi thứ hoàn hảo đến mức khiến tôi nghi ngờ đây chỉ là một giấc mơ đẹp, nhưng từng bước chân trên sàn gỗ ấm, từng cử chỉ chăm chút của người giúp việc đều cho tôi biết, đây là thật, là cuộc đời mới đang bắt đầu mở ra cho tôi. Sau bữa sáng, tôi được giới thiệu về toàn bộ đội ngũ phục vụ trong biệt thự. Quản gia họ Vương, người từng làm việc cho một chính khách nước ngoài, đầu bếp tên Na, một phụ nữ trung niên từng là đầu bếp trưởng trong khách sạn 5 sao ở Pháp, và vài người giúp việc khác được huấn luyện bài bản, mọi người đều cư xử với tôi đúng như chủ nhân, không hề có chút thương hại hay dòm ngó. Tôi cảm thấy dễ chịu khi không phải gồng mình sống đúng khuôn phép, tôi bắt đầu dành thời gian cho bản thân, điều mà tôi từng quên mất giữa vòng xoáy trách nhiệm và kỳ vọng. Buổi sáng tôi đọc sách, buổi chiều tắm nắng bên hồ bơi, tối đến tôi ngồi nghe nhạc cổ điển trong phòng khách rộng mở. Nhiều khi tôi còn tự học pha chế cốc tai hay nấu vài món đơn giản với cô Na, và rồi một chiều muộn, khi tôi đang ngồi trong khu vườn sau nhà, vừa vẽ vài nét chì lên cuốn sổ tay thì quản gia bước ra, kính cẩn nói, thưa cô, có một vị khách muốn gặp, anh ấy nói quen biết với ông Ca. Tôi giật mình, tim bất giác đập mạnh. Tên Ca ấy vẫn là ẩn số lớn nhất trong đầu tôi nhìn quản gia, trầm giọng, anh ta tên gì? Anh ấy chỉ để lại danh thiếp, không xưng tên. Tôi cầm tấm danh thiếp trắng in nổi dòng chữ bạc, Mạc Duy Thần, tổng giám đốc Mạc Thị. Tôi sững người, cái tên ấy không lạ, thậm chí đã xuất hiện hàng trăm lần trên các bản tin kinh tế, là cái tên khiến giới thương trường phải e dè vì mức độ tàn nhẫn, lạnh lùng nhưng vô cùng tài giỏi. Mạc Thị chính là tập đoàn đang chiếm lĩnh lĩnh vực bất động sản, khách sạn, công nghệ và đầu tư quốc tế. Vậy tại sao một người như Mạc Duy Thần lại muốn gặp tôi? Càng kỳ lạ hơn, nếu anh ta quen với Ca, liệu có phải là người đứng sau mọi thứ này? Tôi quyết định gặp anh ta, lòng vừa háo hức vừa đề phòng. Tôi thay một chiếc váy lụa trắng đơn giản, cột tóc cao, bước vào phòng khách nơi người đàn ông ấy đang đứng quay lưng về phía cửa sổ. Ánh nắng chiều phủ lên bóng dáng cao lớn và thẳng tắp của anh khiến tôi cảm giác như đang bước vào khung hình của một bộ phim điện ảnh. Anh quay lại khi nghe tiếng bước chân, và ánh mắt chạm ánh mắt khiến tôi gần như quên thở. Mạc Duy Thần không giống với những gì báo chí từng đăng, không có vẻ ngoài lạnh lùng sắt đá mà ngược lại. Anh có đôi mắt đen sâu thẳm, khuôn mặt điển trai không tì vết và khí chất cao ngạo toát ra từ từng cử chỉ. Anh nhẹ giọng, An Nhiên. Cuối cùng chúng ta cũng gặp nhau. Tôi nheo mắt, anh là ai? Và tại sao anh biết tên tôi? Anh mỉm cười, nụ cười như có thể hòa tan cả lớp phòng bị của tôi. Tôi là người từng gặp em từ rất lâu trước đây, nhưng lúc đó em còn nhỏ, chắc không nhớ. Tôi nghi hoặc. Tôi không nhớ mình từng quen ai tên Mạc Duy Thần. Anh ngồi xuống ghế sofa, khoanh tay, không quen, nhưng tôi quen em từng cứu một mạng người trong một tai nạn ở ngoại ô năm em 12 tuổi, nhớ không? Tim tôi giật mạnh, ký ức năm ấy ùa về như sóng vỡ. Hôm ấy tôi cùng tài xế đi dã ngoại, tình cờ thấy một xe máy bị lật bên vệ đường, người lái bị thương nặng. Tôi là người gọi xe cấp cứu và đưa anh ta vào bệnh viện rồi bỏ đi không để lại tên tuổi. Người đó là tôi, anh nói, chậm rãi như thả từng quả bom xuống tâm trí tôi. Và từ hôm ấy tôi luôn tìm kiếm cô bé ấy, đến khi biết em là An Nhiên, tôi vẫn không dám đến gần, cho đến khi em bị đuổi khỏi nhà. Tôi biết đã đến lúc mình không thể đứng nhìn, tôi im lặng, cổ họng khô rát. Anh đứng dậy, bước đến gần, ánh mắt nghiêm túc. Tôi là người giúp Ca sắp xếp mọi thứ ở đây, biệt thự, đội ngũ, sự bảo vệ, tất cả đều do tôi đứng sau. Anh là Ca. Tôi hỏi dồn, anh khẽ lắc đầu, không, nhưng tôi là cánh tay phải của ông ấy, và là người muốn đưa em trở lại đúng vị trí xứng đáng của mình. Tôi không hiểu vì sao tim mình đập mạnh đến vậy, cảm giác vừa tin vừa nghi, vừa muốn hỏi tất cả nhưng lại sợ biết sự thật. Mạc Duy Thần đứng cách tôi chỉ một bước chân. Mùi hương nam tính từ người anh khiến tôi choáng nhẹ, giọng anh trầm ấm, An Nhiên, em có muốn lấy lại tất cả những gì em từng bị cướp không? Tôi siết tay, ý anh là, tôi muốn em trở lại thành tiểu thư của nhà họ Triệu, không phải bằng cách xin xỏ hay van nài, mà bằng cách để bọn họ phải tự đến cầu xin em quay lại. Tôi ngỡ ngàng, trước mặt tôi là một người đàn ông đầy toan tính nhưng ánh mắt lại chân thành đến lạ. Anh nói tiếp, em không chỉ là An Nhiên,
Con gái bị bỏ rơi, em là người được lựa chọn và tôi sẽ giúp em lật ngược ván cờ. Tôi cười nhạt, tại sao? Anh không chớp mắt, vì tôi nợ em một mạng và tôi muốn em nợ tôi một đời. Tôi chết lặng với câu cuối ấy, trong lòng dậy sóng. Không biết từ bao giờ người đàn ông này đã bước vào cuộc đời tôi như một cơn bão ngầm. Tôi gật đầu, không vì lời hứa, không vì món nợ, mà vì trong ánh mắt ấy tôi nhìn thấy một điều, nếu muốn sống như bà Hoàng thật sự, tôi phải bắt đầu từ chính người đàn ông này. Sau cuộc gặp với Mạc Duy Thần, lòng tôi như có sóng ngầm cuộn trào, những bí mật chôn giấu nhiều năm bỗng dục dịch trồi lên. Từng câu nói của anh như nhát dao khơi lại vết thương đã liền ra nhưng chưa từng thôi rỉ máu. Tôi nằm trên chiếc ghế dài ngoài ban công, mắt nhìn ra biển mênh mông mà không tài nào trấn tĩnh được. Tôi không hiểu vì sao Mạc Duy Thần lại biết quá nhiều về tôi, từ quá khứ đến thời điểm hiện tại. Ngay cả mối quan hệ mơ hồ với người mang biệt danh Ca cũng trở nên đáng nghi. Liệu Ca có thực sự tồn tại hay chỉ là cái bóng mà Duy Thần dựng lên để bảo vệ tôi? Nhưng rồi tôi nhận ra có lẽ câu hỏi ấy không quan trọng bằng việc tôi sẽ làm gì tiếp theo. Lời đề nghị của Mạc Duy Thần không đơn thuần là một cú bắt tay. Nó là khởi đầu của một cuộc chiến, một ván cờ mà tôi, An Nhiên, buộc phải trở thành người chơi thay vì mãi là con tốt hy sinh. Và để làm được điều đó, tôi cần biết mọi thứ về quá khứ của chính mình. Tôi bắt đầu lục lại ký ức, những mảnh ghép tưởng chừng đã quên dần hiện lên rõ nét. Tôi nhớ ngày mình được đưa về nhà họ Triệu. Mẹ tôi, người phụ nữ yếu đuối, hiền lành, đã khóc như mưa khi giao tôi cho ông ta, Triệu Quốc Minh, một người đàn ông thành đạt, quyền lực, và lúc đó ông ta chỉ lạnh lùng nói, từ nay con bé sẽ sống ở đây, coi như ta chuộc lỗi. Tôi từng ngây thơ tin rằng mình là con ruột, nhưng sau này khi lớn lên, tôi mới phát hiện ra tôi chỉ là kết quả ngoài ý muốn của một mối quan hệ bị che giấu. Là người mà ông ta không dám nhận công khai suốt bao năm, tôi sống trong cái gọi là gia đình ấy như một kẻ ngoài lề, dù bề ngoài có đầy đủ danh xưng và địa vị nhưng trong mắt họ, tôi mãi chỉ là cái bóng mờ mịt sau đứa con gái hợp pháp, Triệu Ngọc Lam, cô ta, người em gái cùng cha khác mẹ mà tôi chưa từng thật sự coi là người thân. Từ nhỏ đã luôn ganh ghét, đố kỵ và tìm cách đè bẹp tôi. Giờ đây, khi cô ta trở về với thân phận được công nhận, việc đầu tiên là đuổi tôi ra khỏi nhà. Không một lời báo trước, không một cơ hội phản kháng. Và ông ta, người cha mà tôi từng muốn gọi bằng hai tiếng thân thương ấy, chỉ đứng im, gật đầu lạnh lùng như thể việc tôi rời đi là tất yếu. Cay đắng là vậy, nhưng tôi không được phép để nước mắt rơi thêm lần nào nữa. Tôi cần biến mọi nỗi đau thành sức mạnh, biến tổn thương thành động lực. Tôi cần đứng lên, lần đầu tiên. Vì chính mình, chiều hôm đó, tôi hẹn gặp lại Mạc Duy Thần tại phòng làm việc của anh ở khu thương mại trung tâm thành phố. Văn phòng ở tầng 39 của tòa nhà cao nhất. Khi bước vào thang máy, tôi nhìn chính mình trong gương phản chiếu. Mái tóc dài cột gọn, đôi môi đánh nhẹ màu nude, ánh mắt sắc lạnh và dáng đi kiêu hãnh. Tôi không còn là con bé bị đuổi đi trong đêm mưa hôm ấy. Tôi là An Nhiên, người phụ nữ sẽ trở về để đòi lại những gì xứng đáng thuộc về mình. Khi cửa mở ra, thư ký cúi chào. Tổng giám đốc đang đợi cô. Tôi bước vào căn phòng sang trọng với tường kính trong suốt nhìn ra toàn cảnh thành phố. Mạc Duy Thần đang đứng quay lưng về phía tôi, tay cầm ly cà phê nhưng ánh mắt như đang ngắm nghía một chiến trường xa xăm. Anh quay lại khi nghe tiếng cửa đóng, mỉm cười nhẹ, em đến rồi. Tôi ngồi xuống ghế đối diện, tôi muốn biết tất cả, kế hoạch là gì? Bắt đầu từ đâu? Duy Thần đặt ly xuống bàn, giọng đều và dứt khoát, trước tiên, em phải trở thành một phiên bản hoàn toàn khác, một An Nhiên bản lĩnh, thông minh, sắc sảo, người có thể khiến tất cả phải nhìn bằng ánh mắt nể trọng, không còn là cô gái bị thương hại. Tôi gật đầu, và làm thế nào để tôi có được điều đó? Anh đưa cho tôi một tập hồ sơ dày, đây là toàn bộ hồ sơ nội bộ của tập đoàn họ Triệu, từ tình hình tài chính, các hợp đồng mờ ám, đến những mối quan hệ ngầm giữa ông ta với các nhân vật trong giới chính trị. Tôi muốn em nắm rõ từng chi tiết, vì chỉ khi em hiểu kẻ địch, em mới có thể tung đòn đúng chỗ. Tôi mở tập hồ sơ, từng trang từng chữ như bóc tách một con người hoàn toàn khác của Triệu Quốc Minh, người mà tôi từng gọi là cha. Ông ta dùng công ty như vỏ bọc để rửa tiền, câu kết với các nhà thầu dởm, và đặc biệt là từng hại chết một đối thủ cạnh tranh bằng cách thuê người gây tai nạn giao thông. Tôi không tin vào mắt mình nhưng không thể phủ nhận, những bằng chứng Duy Thần đưa ra là thật. Anh nói tiếp, chúng ta sẽ không vạch trần ông ta ngay, mà sẽ khiến ông ta sụp đổ từ bên trong, và cách tốt nhất chính là thông qua con gái ruột của ông ta, Triệu Ngọc Lam. Tôi nheo mắt, ý anh là gì? Cô ta là người yếu nhất nhưng lại là điểm tựa lớn nhất của ông ta, nếu khiến cô ta mắc sai lầm nghiêm trọng, cả hệ thống sẽ rung chuyển, và ông ta sẽ buộc phải bộc lộ bản chất. Tôi im lặng, lòng vừa tức giận vừa sôi sục. Hình ảnh cô ta đứng trên bậc thềm ngày tôi bị đuổi đi vẫn còn in sâu trong trí óc tôi, nụ cười đắc ý và ánh mắt khinh thường khiến tôi chỉ muốn lao tới mà xé nát khuôn mặt ấy. Tôi sẵn sàng, tôi nói, giọng chắc nịch, nhưng tôi cần một thân phận đủ mạnh để tiếp cận bọn họ mà không bị phát hiện. Duy Thần cười khẽ, tôi đã chuẩn bị sẵn cho em một thân phận mới, nhà đầu tư trẻ tuổi vừa về nước từ Pháp, chủ sở hữu của công ty phát triển ứng dụng trí tuệ nhân tạo có tên A và N Tech.
đã gọi vốn thành công vòng Series A với số tiền 10 triệu đô và quan trọng nhất, công ty này có hợp đồng tiềm năng với tập đoàn họ Triệu. Tôi há hốc, không tin vào tai mình. Anh đã làm tất cả những điều đó vì tôi sao? Duy Thần bước đến gần, ánh mắt anh dừng lại nơi tôi đang ngồi, nhẹ nhàng nhưng kiên định. Tôi làm tất cả vì em là người xứng đáng với điều đó, và vì tôi muốn em hiểu rằng em không hề đơn độc trên chiến trường này. Tôi siết chặt tay, cảm giác máu nóng đang chạy dần dần trong huyết quản. Có lẽ lần đầu tiên trong đời, tôi biết thế nào là có một đồng minh thật sự đứng phía sau, không vì lợi dụng, không vì mục đích mờ ám, chỉ vì muốn tôi được ngẩng cao đầu. Tôi đứng dậy, ánh mắt sắc lạnh. Vậy chúng ta bắt đầu thôi, Mạc Tổng, tôi sẽ cho họ biết, đuổi tôi đi là sai lầm lớn nhất cuộc đời họ. Buổi sáng đầu tiên với thân phận mới, tôi đứng trước gương trong căn biệt thự ven biển, khoác lên người bộ vest trắng ôm sát cơ thể, khí chất lạnh lùng và mạnh mẽ, mái tóc dài uốn nhẹ được kẹp cao, tạo nên hình ảnh của một nữ doanh nhân thành đạt và bí ẩn. Tôi nhìn chính mình trong gương, không còn là An Nhiên của quá khứ, yếu đuối, cam chịu và luôn chờ đợi người khác quyết định số phận mình. Tôi là CEO của A và N Tech, là đối tác tiềm năng mà bất cứ doanh nghiệp nào cũng muốn hợp tác, và là quân cờ mà chính tôi sẽ tự chơi để lật đổ ván cờ của nhà họ Triệu. Đúng 9 giờ, xe đón tôi đến tòa nhà tập đoàn Triệu Thị. Lần này, tôi bước vào với tư cách một khách mời danh dự được mời tham gia cuộc họp kín bàn về công nghệ chuyển đổi số trong sản xuất và kinh doanh. Buổi họp có sự góp mặt của hội đồng quản trị, các cổ đông lớn và đặc biệt là Triệu Ngọc Lam, giờ đây đã được phong chức giám đốc điều hành dự án mới. Khi tôi bước vào, toàn bộ căn phòng như ngưng lại vài giây, ánh mắt của những người đàn ông quyền lực chợt dừng nơi tôi, một người phụ nữ với phong thái lạnh lùng, điềm tĩnh, vừa bước đi vừa ra hiệu cho thư ký đặt tài liệu lên bàn. Tôi mỉm cười nhẹ, nhìn thẳng vào Triệu Ngọc Lam, ánh mắt chúng tôi chạm nhau như hai lưỡi dao sắc bén. Tôi thấy rõ sự bối rối thoáng qua trong mắt cô ta, nhưng rất nhanh, cô ta nở nụ cười xã giao, "Chào cô An, rất hân hạnh được gặp mặt." Tôi bắt tay cô ta với lực vừa đủ, giọng nhẹ mà chắc, "Hân hạnh là của tôi, giám đốc Triệu." Tôi không biết cô ta có nhận ra tôi hay không, nhưng dường như với lớp hóa trang nhẹ nhàng và sự thay đổi khí chất, tôi không còn là cô An Nhiên yếu mềm trong trí nhớ của cô ta nữa. Cuộc họp bắt đầu, tôi trình bày dự án AI hỗ trợ chuỗi cung ứng, thứ mà A và N Tech đang phát triển, và là điều mà Triệu Thị đang cần để lấy lại niềm tin từ thị trường sau chuỗi bê bối về quản lý kho vận. Tôi đưa ra những con số ấn tượng, chiến lược cụ thể và cam kết hỗ trợ về kỹ thuật độc quyền. Tiếng vỗ tay vang lên đều đặn sau khi tôi kết thúc phần trình bày. Nhưng ánh mắt sắc lạnh của Triệu Ngọc Lam vẫn không rời khỏi tôi. Sau buổi họp, cô ta chủ động mời tôi dùng cà phê tại phòng giám đốc tầng 28. Tôi đồng ý, vì tôi biết cuộc chơi bắt đầu từ đây. "Cô An." Tôi cảm thấy giọng nói cô rất quen, cô ta nói khi rót ly cà phê. Tôi cười nhẹ, đón lấy ly trên tay cô ta. Có lẽ do tôi từng học tại Học viện Kinh tế Việt, Pháp, cùng khóa với rất nhiều người quen của giới thương trường này. Cô ta cười, nhưng ánh mắt không giấu được nghi ngờ. Tôi cũng từng học ở đó, nhưng không nhớ đã gặp cô bao giờ. Tôi ngồi vắt chân, ánh mắt điềm nhiên. Chúng ta sống trong thế giới nhiều lớp mặt nạ, có những người khi gặp lại đã không còn là họ nữa. Lời tôi như một cái tát không thành tiếng, khiến cô ta siết tay lại trong vài giây rồi lại mỉm cười. Cô nói rất sâu sắc. Tôi nhìn cô ta, người từng đứng trên bậc thềm đêm mưa, hét lớn rằng, "Loại con hoang như mày không xứng sống trong nhà này." Giờ lại phải ngồi đối diện tôi, tiếp đãi tôi bằng giọng điệu giả là thật mỉa mai. Khi cuộc trò chuyện kết thúc, tôi đứng dậy. Trước khi đi còn quay lại nhìn cô ta, ánh mắt thẳng thắn. Tôi rất thích phòng làm việc này, không gian thoáng, ánh sáng đẹp và không khí của kẻ chiến thắng. Rồi rời đi, bỏ lại Ngọc Lam đứng chết lặng giữa căn phòng lạnh tanh. Tôi biết rõ, những cú đánh tinh thần là thứ khiến đối phương dễ mất kiểm soát nhất. Buổi chiều, tôi cùng Mạc Duy Thần đến quán rượu tại khu phố cổ, nơi anh đặt lịch gặp một nhân vật đặc biệt, Lê Thành Nam, người từng là phó phòng tài chính của Triệu Thị nhưng đã bị đuổi việc cách đây 3 năm vì bị đổ tội làm giả báo cáo tài chính. Tôi biết, không ai dành hệ thống sổ sách ngầm của Triệu Thị hơn anh ta. Khi chúng tôi đến, Nam đang ngồi nơi góc khuất, vẻ mặt khắc khổ, ánh mắt u tối của người từng bị tổn thương nặng nề. Tôi đến không để moi móc thông tin, tôi nói, ngồi đối diện anh ta, tôi đến để cho anh một cơ hội rửa sạch danh dự và khiến kẻ từng hại anh phải trả giá. Ban đầu anh ta không tin, nhưng khi tôi đưa cho anh bản ghi âm cuộc họp nội bộ mà Duy Thần lấy được, nơi một cổ đông khác thừa nhận chính Triệu Quốc Minh là người ép anh ký vào bản báo cáo giả, đôi mắt anh đỏ hoe, run run. Tôi đã mất tất cả, nhưng nếu còn cơ hội, tôi sẽ khiến ông ta mất sạch như tôi từng mất. Anh ta đồng ý hợp tác và trở thành con át chủ bài đầu tiên mà tôi sở hữu. Trên đường về, Mạc Duy Thần nhìn tôi, ánh mắt hài lòng nhưng cũng đầy lo lắng. "Em đang tiến rất nhanh, em có thấy sợ không?" Tôi ngả người ra sau ghế, mắt nhìn về phía những ngọn đèn đường chập chờn trong đêm. "Sợ chứ, nhưng tôi còn sợ hơn khi phải sống một đời cúi đầu." Anh im lặng, rồi bất ngờ cầm lấy tay tôi, siết chặt. "Dù thế nào, tôi cũng sẽ không để em đơn độc." Lời hứa đó vang vọng mãi trong lòng tôi, vì tôi biết
chiến trường phía trước sẽ còn khốc liệt, và chỉ có những kẻ đủ mạnh, đủ lì đòn và đủ tỉnh táo mới có thể sống sót đến phút cuối cùng. Tôi trở về biệt thự, ngồi nơi ban công, gió biển thổi tung mái tóc. Tôi mở laptop, đọc lại toàn bộ tài liệu của Triệu Thị, mỗi dòng chữ, mỗi biểu đồ như một vết khắc trong lòng bàn tay. Tôi ghi nhớ, tôi phân tích và tôi lên kế hoạch. Ngày mai, tôi sẽ đích thân mời Triệu Ngọc Lam đến dùng bữa tối, nhưng không phải để kết thân, mà để bắt đầu xé rách lớp mặt nạ kiêu hãnh của cô ta, từng chút một, chậm rãi và đau đớn. Buổi tối hôm ấy, tôi chọn một nhà hàng Pháp nổi tiếng tọa lạc trên tầng cao nhất của khách sạn 5 sao giữa trung tâm thành phố, ánh đèn lung linh như sao trời phản chiếu qua tấm kính khổng lồ. Tiếng dương cầm vang lên trầm ấm khiến không khí nơi này trở nên trang nhã và đầy áp lực. Tôi đến sớm, chọn bàn có góc nhìn thẳng ra toàn bộ thành phố về đêm, ánh đèn chiếu lên mái tóc búi cao. Bộ váy đen hở lưng tôn dáng càng khiến tôi giống như một nữ vương giữa thế giới của riêng mình. Đúng 7 giờ, Triệu Ngọc Lam bước vào, cô ta mặc váy đỏ ôm sát, dáng đi thon thả nhưng cứng đờ. Khi ánh mắt chúng tôi chạm nhau, tôi nở một nụ cười nhẹ, đầy ẩn ý. Tôi ngạc nhiên khi nhận được lời mời từ cô ta nói, kéo ghế ngồi xuống đối diện tôi đáp bằng giọng bình thản. Tôi luôn thích trò chuyện cùng người thông minh, nhất là khi người đó từng cướp mất gia đình tôi cách đây 10 năm. Lời nói của tôi không lớn nhưng đủ khiến đôi mắt cô ta run lên trong khoảnh khắc. Đôi môi son đỏ mím lại, tôi không hiểu cô đang nói gì. Cô ta lên tiếng, tôi cười khẽ, vậy để tôi nhắc, đêm mưa 10 năm trước, một cô gái con riêng trở về. Mẹ cô ta khóc lóc đòi quyền lợi, còn cô ta thì đứng trước cổng nhà tôi, chỉ vào tôi mà nói, đây là nhà tao, mày mới là đứa nên đi. Cô ta siết chặt nắm tay, nhưng ánh mắt vẫn cố tỏ ra bình thản. Cô nói những chuyện cũ đó làm gì, chúng ta đều đã thay đổi. Tôi nghiêng đầu nhìn cô ta, không đâu, có người thì thay đổi, có người thì chỉ thay mặt nạ. Tôi lấy trong túi ra một phong bì, đẩy sang phía cô ta. Cô nên đọc đi, bên trong là hợp đồng chuyển nhượng quyền khai thác dự án công nghệ xanh, thứ mà Triệu Thị đang theo đuổi ráo riết. Và bên dưới là điều khoản phụ lục mà cô nhất định không muốn ai biết. Cô ta mở ra, vừa đọc đến dòng thứ 3, gương mặt tái nhợt, mắt mở lớn. Cô lấy được những thứ này từ đâu? Cô ta hoảng loạn. Tôi nhấp ly vang đỏ, thản nhiên như đang nói chuyện về thời tiết, từ những người từng bị nhà cô đá ra đường không thương tiếc. Chỉ tiếc là họ chưa bao giờ quên. Ngọc Lam nắm lấy tay vịn ghế, móng tay cắm sâu vào lớp bọc da. Cô muốn gì? Cô ta hỏi, giọng khan đặc. Tôi muốn cô giữ thể diện cho nhà họ Triệu. Hãy rút lui khỏi dự án và nhường lại quyền đàm phán cho ban chiến lược. Nếu không, tôi sẽ gửi bản sao tài liệu này đến hội đồng quản trị và báo chí. Tôi ngả người ra sau, ánh mắt sắc lạnh như dao. Hoặc cô có thể tiếp tục giành giật và chờ ngày bị vạch trần. Cô ta đứng dậy, siết chặt túi xách, ánh mắt đầy tức giận. Cô tưởng mình có quyền ra lệnh sao? Tôi cũng đứng dậy, đi đến sát bên tai cô ta, thì thầm, tôi không ra lệnh, tôi chỉ cho cô một con đường đỡ đau hơn thôi. Tôi quay người rời khỏi nhà hàng, để lại Ngọc Lam đứng chôn chân giữa ánh đèn vàng rực rỡ. Ngày hôm sau, như tôi đoán, cô ta gửi email cho ban điều hành xin rút khỏi vị trí trưởng dự án với lý do sức khỏe. Mọi chuyện diễn ra đúng như kế hoạch của tôi. Trong lúc đó, tôi bắt đầu khởi động kế hoạch tiếp theo, lật mặt Triệu Quốc Minh, người đàn ông mà thiên hạ cho là người cha gương mẫu nhưng trong mắt tôi chỉ là một kẻ máu lạnh. Ông ta không chỉ phản bội mẹ tôi, mà còn bắt tay cùng mẹ con Ngọc Lam bày mưu cướp toàn bộ cổ phần mà bà nội tôi để lại. Tôi đến gặp ông Tạ, luật sư đã nghỉ hưu của gia đình họ Triệu. Năm xưa chính ông là người chứng kiến bản di chúc cuối cùng của bà nội tôi, cháu là An Nhiên. Ông Tạ run giọng khi thấy tôi, phải, cháu quay lại để đòi lại những gì thuộc về mẹ cháu và cả danh dự của bà. Tôi quỳ xuống trước mặt ông, dập đầu 3 cái, cháu không muốn ông phải đứng về phía cháu, chỉ cần ông xác nhận sự thật về bản di chúc năm đó. Đôi mắt già nua của ông Tạ rưng rưng, cuối cùng ông gật đầu, rút từ ngăn tủ ra một chiếc USB nhỏ đã bọc niêm phong. Bản sao bản gốc, ta giữ suốt 10 mấy năm nay, chỉ chờ ngày con bé ấy đủ lớn để đối mặt. Tôi nắm chặt chiếc USB, gần như bật khóc. Đó là mảnh ghép cuối cùng để tôi lật lại toàn bộ sự thật năm xưa. Tối hôm đó, tôi mở cuộc họp trực tuyến với toàn bộ cổ đông chiến lược của A&N-Tech và nhóm đại diện đầu tư từ nước ngoài, trình bày toàn bộ tài liệu tài chính bất minh của Triệu Thị, cùng với bản di chúc gốc mà ông Tạ cung cấp. Tôi không dùng danh nghĩa báo thù, tôi dùng lý lẽ, con số, bằng chứng và sự tàn nhẫn của thương trường. Đúng như luật chơi, hoặc anh đứng vững trên đỉnh cao, hoặc bị chôn vùi bởi chính tham vọng của mình. Vài ngày sau, truyền thông bắt đầu đăng những bài viết nặc danh về nghi vấn gian lận tài sản trong nội bộ một tập đoàn lớn, rồi đến lượt các trang tài chính phân tích dòng tiền bất minh. Cổ phiếu Triệu Thị rớt giá không phanh, trong khi đó, A&N-Tech nổi như cồn nhờ dự án minh bạch, sáng tạo. Tôi đứng giữa tâm bão mà bình thản như người xem kịch. Tôi biết, đây chỉ mới là mở màn, người như Triệu Quốc Minh sẽ không dễ gục ngã, nhưng ít nhất, giờ đây tôi không còn là cô bé An Nhiên năm xưa nữa, tôi là một ngọn gió mạnh. Và tôi sẽ quét sạch tất cả những kẻ từng đạp mẹ con tôi xuống đáy. Tôi ngồi nơi ban công biệt thự, nhấp một ngụm trà,
nhìn sóng biển vỗ bờ. Mạc Duy Thần bước đến, ngồi xuống bên cạnh, em làm được rồi, nhưng đừng quên, ván cờ này còn dài. Tôi tựa đầu lên vai anh. Lòng bình yên hiếm hoi sau những ngày chông chênh, nhưng tôi biết, trong cơn bình yên ấy, có một cơn bão đang từ từ hình thành ở phía chân trời. Buổi sáng hôm đó, tôi nhận được một bức thư lạ, không người gửi, không dấu mộc, chỉ là một phong thư dày được đặt ngay trước cổng biệt thự. Tôi mở ra. Bên trong là xấp ảnh chụp rõ nét từng khoảnh khắc Mạc Duy Thần gặp riêng Ngọc Lam tại một quán cà phê sang trọng ở khu Tây thành phố, góc chụp từ trên cao. Rõ cả ánh mắt anh nhìn cô ta, ánh mắt không có sự xa cách. Tôi siết chặt những tấm ảnh trong tay, lòng nổi sóng, nhưng vẫn cố giữ vẻ bình thản. Tôi gọi cho trợ lý riêng, yêu cầu tra lịch trình của Duy Thần hôm đó, và đúng như tôi lo sợ, anh đã giấu tôi một cuộc hẹn, không nằm trong lịch công tác. Tối hôm đó, tôi không nói gì, chỉ im lặng ngồi trên ghế dài bên hiên nhà, đợi anh về. Gần 10 giờ đêm, chiếc xe màu đen quen thuộc lăn bánh vào gara. Duy Thần bước xuống, bộ vest hơi nhăn, cà vạt tháo lỏng. Anh nhìn thấy tôi, có vẻ ngạc nhiên, nhưng vẫn mỉm cười. Em chưa ngủ à? Tôi không đáp, chỉ đưa cho anh xấp ảnh. Duy Thần đón lấy, liếc sơ qua rồi gật đầu. Anh đoán là chuyện này, anh có gì để giải thích không? Tôi hỏi, giọng khàn đi. Có, nhưng anh không chắc em sẽ tin, vậy cứ nói đi. Còn tin hay không là việc của em. Duy Thần thở dài, ngồi xuống bên cạnh. Anh gặp Ngọc Lam vì cô ta hẹn riêng, cô ta muốn đưa cho anh một bản ghi âm về Triệu Quốc Minh và mẹ cô ta. Tôi nhíu mày. Ghi âm gì? Là đoạn nói chuyện giữa họ về việc hãm hại mẹ em năm xưa. Tim tôi như bị bóp nghẹt. Sao cô ta lại đưa cho anh? Cô ta nói muốn đổi lấy sự bảo đảm rằng anh sẽ không động đến cô ta trong kế hoạch sắp tới. Cô ta sợ em sẽ trả thù triệt để. Tôi cười lạnh. Cô ta còn biết sợ cơ à? Có lẽ cô ta không muốn bị lôi xuống đáy cùng cha mẹ mình. Duy Thần đặt tay lên vai tôi. Anh không nói vì sợ em sẽ nổi giận và mất khống chế. Tôi đứng dậy, giọng lạnh tanh. Anh nên nhớ, em không cần ai che chở. Càng không cần anh tự ý giấu những thứ liên quan đến kẻ đã phá nát cuộc đời mẹ em. Duy Thần nhìn tôi, ánh mắt trầm xuống. Anh xin lỗi, anh chỉ nghĩ em cần một chút thời gian để sẵn sàng đối mặt. Tôi quay lưng bước vào trong, nhưng câu nói cuối cùng vẫn rơi lại sau lưng anh. Từ giờ, đừng tự quyết định thay em nữa. Duy Thần, đêm đó, tôi không ngủ, tôi ngồi trong phòng làm việc. Mở đoạn ghi âm, tiếng Triệu Quốc Minh trầm trầm vang lên. Con bé đó mà biết chuyện, sẽ kéo cả họ nhà mình xuống. Bà già nó đã chết rồi, nhưng nó thì không đơn giản đâu. Giọng người phụ nữ, mẹ của Ngọc Lam, chen vào. Chỉ cần con gái em thay thế được vị trí đó, thì dù phải chôn sống con An Nhiên cũng phải làm. Bàn tay tôi siết chặt đến bật máu. Tôi không khóc, không gào, chỉ là một cơn giận dâng lên tận óc. Mười mấy năm qua, tôi luôn tự hỏi vì sao mẹ lại chết trong uất nghẹn, vì sao bà lại từ một người phụ nữ kiêu hãnh trở thành cái bóng trong căn nhà đó. Giờ thì tôi biết, vì bà bị dồn đến đường cùng bởi chính người chồng mình tin tưởng và đứa con gái riêng của ông ta. Tôi cầm đoạn ghi âm, gửi ngay cho luật sư riêng, chuẩn bị hồ sơ. Tôi muốn khởi kiện Triệu Quốc Minh về hành vi chiếm đoạt tài sản thừa kế và lạm dụng quyền giám hộ. Luật sư của tôi, Lê Minh, trầm ngâm một lúc. Cô chắc chứ? Việc này sẽ lôi kéo toàn bộ giới truyền thông vào. Tôi không cần danh tiếng, tôi cần công lý. Tôi cúp máy. Sáng hôm sau, toàn bộ tài liệu được nộp lên tòa án dân sự. Một tuần sau, báo chí bắt đầu đưa tin về vụ tranh chấp quyền thừa kế giữa con gái ruột của phu nhân quá cố nhà họ Triệu và chủ tịch đương nhiệm Triệu Quốc Minh. Dư luận nổ tung, những bí mật chôn giấu bắt đầu bị khơi lại. Các nhà đầu tư lớn rút vốn khỏi Triệu thị, cổ phiếu tiếp tục lao dốc. Trong khi đó, tôi rời thành phố, trở lại biệt thự bên bờ biển để tránh cơn bão truyền thông. Tôi cần một nơi yên tĩnh để lên kế hoạch tiếp theo. Nơi đó, ánh hoàng hôn vẫn đổ dài trên mặt nước, căn biệt thự trắng như một khối đá quý nằm im lìm trước sóng. Tôi bước lên tầng thượng, tay cầm ly cà phê, ánh mắt dõi về phía chân trời. Trong lòng tôi giờ đây không còn sợ hãi, không còn do dự, mà chỉ còn lại quyết tâm và một khát vọng rửa sạch tất cả những gì mẹ tôi từng chịu đựng. Chiều hôm ấy, tôi nhận được cuộc gọi từ bà Tống, người giúp việc già đã theo mẹ tôi hơn 20 năm trước khi bị đuổi khỏi nhà. Cô chủ, tôi có chuyện muốn nói. Là chuyện năm xưa cô chưa từng được biết. Tôi lập tức cho người đón bà về biệt thự, và khi bà Tống kể xong, tôi hiểu rằng mọi thứ mới chỉ là bề nổi. Mẹ tôi từng mang thai lần thứ hai, đứa bé ấy là em ruột của tôi, nhưng đã mất trong một vụ tai nạn bất ngờ trên cầu thang khi mẹ đang mang thai tháng thứ 6. Không ai điều tra, không ai truy cứu, chỉ một lời trượt chân là kết thúc. Nhưng bà Tống kể, tôi thấy dấu giày cao gót đầy máu trên bậc thang, và đêm đó, cô ta, mẹ của Ngọc Lam, lẻn vào phòng bà. Tôi lặng người, đó không còn là thù cá nhân, đó là tội ác. Máu của mẹ tôi, của đứa em chưa kịp chào đời, đã đổ xuống bởi lòng tham và sự độc ác. Tôi không thể chờ thêm nữa, tôi phải khiến bọn họ trả giá, và tôi thề sẽ không tha cho bất kỳ ai trong số họ. Sau lời kể của bà Tống, tôi im lặng suốt mấy giờ đồng hồ, từng mảnh ký ức bị xé rách ngày nào giờ như xếp lại thành một bức tranh hoàn chỉnh. Ghê tởm.
máu me và uất hận. Căn biệt thự bên bờ biển yên ắng nhưng trong lòng tôi là một cơn giông tố không thể kìm hãm. Tôi đứng dậy, đi thẳng vào phòng làm việc, lấy ra bản sao hồ sơ y tế của mẹ tôi mà tôi đã lén lấy được từ một người bác sĩ cũ, mọi thứ khớp đến rợn người. Từ ngày nhập viện cho đến lý do tử vong được viết là xuất huyết nội tạng ghi do chấn thương nhưng lại ghi thêm bệnh nhân có tiền sử huyết áp và trầm cảm. Chẳng có dòng nào ghi nhận việc điều tra thêm, như thể cái chết đó được sắp đặt để trôi qua trong im lặng. Tôi quay sang nhìn bà Tống. Người phụ nữ già nua đang run run đặt tay lên đầu gối, ánh mắt như sắp khóc. Cô chủ, năm đó tôi chỉ là kẻ làm công, tôi không dám lên tiếng, nhưng tôi biết, mẹ cô chết không phải vì bệnh, mà là vì người đàn bà kia. Tôi gật đầu. Không trách bà, tôi biết bà cũng đã sống trong nỗi sợ suốt 20 năm qua, nhưng tôi thì không. Tôi sẽ không để cho bất kỳ ai tiếp tục sống yên ổn với quá khứ nhơ nhớp đó. Tôi cho người thuê lại một đội luật sư riêng, bắt đầu lật lại vụ tai nạn thang bộ năm xưa. Dùng chính quan hệ của Duy Thần để tiếp cận bệnh viện đã bị giải thể nhưng còn lưu trữ hồ sơ, và rồi tôi tìm ra một manh mối quan trọng. Y tá trực ban năm đó đã nghỉ việc sớm vì bị đe dọa tinh thần nghiêm trọng sau sự cố. Tôi lập tức hẹn gặp cô ta tại một quán cà phê nhỏ nằm sâu trong hẻm. Cô y tá tên Tuyền, ngoài 30, khuôn mặt khắc khổ, vừa nhìn thấy tôi đã vội quay đi như sợ điều gì. Tôi nhẹ nhàng đặt tay lên bàn, tôi không đến để gây rắc rối, tôi chỉ muốn biết sự thật. Cô ta im lặng rất lâu, sau cùng mới bật ra câu, tôi thấy máu. Trên cầu thang, thấy dấu tay bám vào tường, và thấy bà Đào, mẹ của cô Ngọc Lam, bước xuống như chưa có chuyện gì xảy ra. Tôi nín thở, mọi thứ giờ đã quá rõ ràng. Tôi nắm chặt tay, cô có dám làm chứng không? Cô ta lắc đầu. Tôi có con nhỏ, tôi từng bị dọa giết, tôi không thể. Tôi hiểu, tôi không trách, nhưng tôi ghi âm lại tất cả. Không phải để đưa ra tòa, mà để đưa cho báo chí, để xã hội lên tiếng thay tôi. 3 ngày sau, đoạn ghi âm được phát tán trên một trang tin ẩn danh. Chỉ trong vòng 4 giờ, tin tức đã lan khắp mạng xã hội, tiêu đề giật tít. Mẹ kế ép thai, con gái riêng che giấu tội ác, dư luận dậy sóng. Những lời chỉ trích hướng về nhà họ Triệu không ngớt. Ngọc Lam bị gọi tên trực tiếp dưới hàng trăm bài viết, cô ta khóa toàn bộ mạng xã hội, ở ẩn không dám xuất hiện, còn Triệu Quốc Minh phải họp báo khẩn cấp để lên án thông tin bịa đặt, nhưng dư luận không dễ bị dắt mũi nữa. Từng người lên tiếng, từng lớp bụi được phủi đi, và từng bí mật bị lôi ra ánh sáng. Trong khi đó, tôi âm thầm trở về thành phố, đứng trước cánh cổng cũ kỹ của căn biệt thự nhà họ Triệu. Lần này tôi không gõ cửa, tôi cho người nộp đơn lên tòa yêu cầu niêm phong tài sản thừa kế có tranh chấp. Điều đó đồng nghĩa với việc không ai được phép sử dụng tài sản thuộc về mẹ tôi cho đến khi có phán quyết cuối cùng. Ngọc Lam gọi cho tôi, giọng hoảng loạn, chị muốn gì? Chị muốn cả nhà tôi chết à? Tôi bật cười, cái chết, em nên để dành cho những linh hồn đã từng bị chính gia đình em cướp đi. Cô ta gào lên, tôi cũng là nạn nhân, tôi không hại mẹ chị. Là mẹ tôi làm, nhưng em đã im lặng, em chọn đứng cùng phía với kẻ ác, thì em cũng là một phần của tội ác đó. Ngọc Lam ạ, tôi dập máy, lòng không còn chỗ cho thương xót, bởi cô ta, năm đó, khi còn là một đứa trẻ mới lớn, đã dám nhìn tôi bị mẹ cô ta đánh, dám giật búp bê của tôi ném xuống hồ chỉ vì tôi là con hợp pháp. Cô ta không ngây thơ như vẻ ngoài đâu. Hôm sau, tôi được báo lại, Ngọc Lam đã bỏ đi khỏi nhà, không ai biết cô ta đi đâu, còn Triệu Quốc Minh thì bị Ủy ban Giám sát Kinh tế triệu tập vì nghi án gian lận sổ sách. Tôi đứng trong văn phòng nhìn bảng tin tài chính hiển thị logo Triệu thị sụt giảm mạnh, các cổ đông lớn lần lượt bán tháo. Họ sợ, họ không dám chống lại dư luận, cũng không dám đặt niềm tin vào một đế chế đang mục dũng từ bên trong. Tôi quay lưng lại, nhìn thấy mẹ trong khung ảnh treo trên tường, bà đang mỉm cười, nụ cười dịu dàng như ngày còn sống. Tôi thì thầm, con sẽ khiến họ phải trả giá cho từng giọt nước mắt của mẹ, cho cả đứa em chưa kịp sinh ra. Đêm đó, tôi đứng ngoài ban công, ánh đèn vàng hắt xuống làn tóc dài. Duy Thần bước ra ôm lấy tôi từ phía sau, em ổn chứ? Tôi không trả lời ngay, chỉ ngả đầu vào vai anh, khẽ nói, em chưa từng ổn, nhưng giờ em mạnh mẽ hơn bao giờ hết. Duy Thần đặt môi lên trán tôi, im lặng, như một sự đồng thuận, như một lời thề rằng anh sẽ ở lại cho đến khi mọi thứ kết thúc. Sau khi tập đoàn họ Triệu rơi vào khủng hoảng, tôi biết đây là lúc thích hợp để tiến thêm một bước. Tôi không chọn cách kiện tụng hay tranh chấp trực tiếp. Thay vào đó, tôi âm thầm mua lại cổ phần đang bị bán tháo trên sàn chứng khoán. Những nhà đầu tư cũ vì hoảng sợ đã đẩy giá xuống thấp đến mức bất ngờ. Chỉ trong 72 giờ, tôi, dưới danh nghĩa của một công ty vỏ bọc tại Singapore, đã sở hữu 13% cổ phần Triệu thị, trở thành cổ đông lớn thứ hai chỉ sau chính ông Triệu Quốc Minh. Thông tin này được giữ kín cho đến khi phiên họp cổ đông bất thường diễn ra tại tầng 35 của tòa nhà trung tâm, nơi mà suốt tuổi thơ tôi chưa từng được bước vào một lần. Tôi mặc bộ vest trắng, tóc búi gọn, ánh mắt lạnh lùng, bước vào căn phòng lớn trong ánh nhìn ngỡ ngàng của tất cả mọi người, đặc biệt là ông Triệu. Ông ta không ngờ tôi lại trở về bằng cách này, bằng tư cách là người có quyền bỏ phiếu. Và tôi đã thẳng tay phản đối kế hoạch tái cấu trúc công ty của ông ta.
Kế hoạch mà tôi biết rõ thực chất là để chuyển tiền ra nước ngoài, lách luật, rút vốn, một chiêu bài bẩn thỉu thường thấy. Các cổ đông còn lại ban đầu do dự, nhưng khi tôi công bố các bằng chứng về việc Triệu Thị dính líu đến chuỗi dự án ma ở khu Đông, thì mọi người đồng loạt quay lưng với ông Triệu. Ngày hôm đó, gương mặt ông ta trắng bệch như bị rút hết máu, bàn tay nắm chặt tập tài liệu run rẩy, và khi ông ta bước ra khỏi phòng họp, đôi mắt ông ta va vào mắt tôi, không còn oai phong, không còn kinh kiệu, chỉ còn sự bẽ bàng, ê chề và tuyệt vọng. Ông ta hiểu rằng tất cả những gì ông ta từng coi là đỉnh cao, giờ đây đã bị chính đứa con mà ông từng rũ bỏ xô ngã xuống đáy. Tôi bước đến, cúi đầu chào ông ta một cái, lạnh nhạt nói: tôi chỉ lấy lại những gì thuộc về mẹ tôi. Ông ta không đáp, chỉ lặng lẽ bước qua tôi như một kẻ thua cuộc hoàn toàn. Vài giờ sau, tin tức lan rộng khắp các diễn đàn doanh nghiệp, nhà họ Triệu bị gạt khỏi quyền điều hành, con gái riêng mất tích, tập đoàn chuẩn bị thay đổi toàn bộ bộ máy quản trị. Còn tôi trở về biệt thự bên bờ biển, nơi tôi đã chọn để bắt đầu cuộc sống mới. Căn biệt thự lúc này không còn là nơi ẩn náu, mà là thành trì của tự do, của sức mạnh, của kẻ từng bị đày đọa và giờ trở thành chủ nhân thực thụ. Tôi ngồi trên chiếc ghế mây ngoài sân, nghe tiếng sóng biển vỗ vào bờ. Bầu trời hôm nay xanh đến kỳ lạ, như thể cũng đang vui mừng thay cho tôi. Bà Tống đem ra một tách trà nóng, khẽ nói: cô chủ làm được rồi, bà chủ trên trời nhất định sẽ rất tự hào. Tôi mỉm cười, đặt tay lên lòng bàn tay nhăn nheo của bà, cảm nhận được sự ấm áp quen thuộc như ngày xưa, khi mẹ tôi còn sống, khi tôi còn là cô bé rụt rè hay trốn sau váy mẹ. Chiều hôm đó, tôi quyết định đi dạo dọc bờ biển, thả chân trần trên cát, cảm giác mềm mịn như được chạm vào ký ức. Bất ngờ phía xa, tôi thấy một người đàn ông đang đứng quay lưng, áo sơ mi trắng phấp phới theo gió, vóc dáng cao lớn khiến tôi nhận ra ngay là Duy Thần. Anh không nói gì, chỉ quay lại nhìn tôi với nụ cười dịu dàng. Cuối cùng em cũng khiến họ phải cúi đầu. Tôi không giấu được xúc động, chạy đến ôm anh thật chặt. Em đã nghĩ sẽ phải một mình suốt đời này. Anh siết lấy tôi, thì thầm: kẻ mạnh không cần đơn độc, em có anh. Từ bây giờ đến mãi về sau, chúng tôi cùng ngồi xuống bãi cát, ngắm mặt trời lặn. Tôi kể cho anh nghe tất cả những gì đã làm, từng bước đi, từng kế hoạch, từng vết thương cũ mà tôi đã tự khâu vá. Anh lắng nghe không ngắt lời, chỉ thỉnh thoảng siết tay tôi như muốn tiếp thêm sức mạnh. Rồi anh rút ra một hộp nhung nhỏ, mở ra là một chiếc nhẫn kim cương đơn giản nhưng tinh xảo, ánh hoàng hôn phản chiếu lấp lánh trên viên đá. Anh hỏi: chúng ta đã lạc nhau quá lâu rồi, giờ anh có thể hỏi lại được chưa? Tôi bật cười trong nước mắt. Anh hỏi đi, em hứa sẽ không chạy nữa. Anh nghiêm túc nhìn vào mắt tôi: em có muốn cùng anh bắt đầu lại một chương mới, chương của hạnh phúc? Tôi gật đầu, không do dự. Bởi sau tất cả những tháng ngày bị phản bội, bị ruồng bỏ, bị vùi dập, cuối cùng tôi cũng có được thứ quý giá nhất, tình yêu thật sự. Buổi tối hôm đó, căn biệt thự bên bờ biển ngập tràn ánh nến, tiếng nhạc du dương vang lên từ loa nhỏ. Bà Tống dưng dưng nhìn chúng tôi nhảy chậm giữa phòng khách. Tôi tựa đầu vào vai Duy Thần, khẽ thì thầm: có lẽ đây mới là giấc mơ mẹ muốn cho em từ ngày đầu tiên. Anh chỉ mỉm cười, không nói, nhưng tôi biết anh cũng tin điều đó. Và đêm đó, tôi ngủ thật sâu, không còn mộng mị, không còn giật mình tỉnh giấc giữa đêm với tiếng khóc nức nở trong đầu. Chỉ còn tiếng sóng rì rào như du tôi vào giấc mộng ngọt ngào của một người phụ nữ cuối cùng đã tìm thấy ánh sáng sau những tháng ngày lạc bước trong bóng tối. Kể từ sau ngày tôi chính thức trở thành cổ đông lớn nhất tại Triệu Thị và đẩy lùi hoàn toàn ảnh hưởng của ông Triệu, báo chí bắt đầu đổ dồn về tôi với đủ thứ tên gọi: nữ hoàng băng giá, thiên kim báo thù thành công, cô gái bị đuổi khỏi nhà nay trở thành nữ chủ nhân của biệt thự biển. Tôi không quan tâm họ gọi tôi thế nào, chỉ thấy nhẹ lòng khi từng vết thương cũ trong tôi đang lành lại một cách tự nhiên, không còn gì máu. Nhưng mọi chuyện không dừng lại ở đó, vì khi một người đã đứng lên từ đổ nát, kẻ khác lại luôn muốn kéo họ trở về bùn lầy. Một buổi chiều, khi tôi đang ngồi làm việc trong phòng đọc sách bên bờ biển, thư ký của tôi, Nguyên, bước vào với vẻ mặt nghiêm trọng. Cô chủ, có người vừa đặt lịch gặp với danh nghĩa cá nhân, người đó nói tên là Triệu Diễm. Tôi ngước lên, ánh mắt thoáng lạnh. Triệu Diễm, con riêng năm xưa đã đuổi tôi khỏi nhà, kẻ từng tự nhận là em gái của tôi, kẻ cùng mẹ khác cha đó giờ lại chủ động tìm đến tôi. Tôi suy nghĩ trong chốc lát rồi gật đầu, cho cô ta một buổi gặp tại phòng khách, nhưng không được để cô ta đi sâu vào trong biệt thự. Nửa tiếng sau, tôi bước xuống, thấy cô ta ngồi co ro nơi góc sofa, ăn mặc xuề xòa, gương mặt hốc hác không còn chút vết tích nào của kẻ từng kiêu ngạo nhìn tôi như người giúp việc. Cô ta ngẩng lên, thấy tôi bước đến thì vội đứng dậy: chị Uyên, em. Tôi ngắt lời ngay, vào thẳng vấn đề. Cô ta siết chặt hai tay, giọng run run: em biết chị hận em, nhưng hiện giờ, cha em, ông ấy đang bệnh rất nặng. Công ty thì hỗn loạn, tất cả đều quay lưng, em không còn ai cả. Tôi nhếch môi, bước đến gần hơn: em muốn gì? Tiền? Hay cầu xin tôi tha thứ? Cô ta lắc đầu: em không cần tiền, em chỉ muốn được làm lại, nếu chị có thể cho em cơ hội. Tôi bật cười.
Một nụ cười lạnh như băng xuyên qua tâm can, ngày tôi bị em xô đẩy ra khỏi căn nhà ấy, em có nghĩ đến cơ hội không? Em thậm chí không cho tôi lấy lại di ảnh của mẹ, còn nhốt bà Tống vào phòng tối. Em gọi tôi là con của nhân tình, em bảo tôi cút khỏi cuộc đời của cha em. Giờ em đến đây xin tôi thương hại. Cô ta bật khóc, quỳ xuống giữa sàn nhà lát đá trắng, nước mắt trào ra như suối, em sai rồi. Em sai thật rồi, nhưng chị là người cuối cùng em có thể cầu xin. Tôi im lặng nhìn người con gái từng tàn nhẫn với mình. Giờ trở nên khốn khổ, quỳ gối trước mặt, trong lòng tôi không có sự hả hê, chỉ thấy buồn cười cho số phận trớ trêu. Tôi cúi xuống, nhẹ nhàng nâng mặt cô ta lên, ánh mắt không một tia thương cảm, em đã từng muốn tôi không còn gì, giờ tôi cho em nếm đúng cảm giác ấy. Em đi đi, và đừng bao giờ quay lại. Cô ta như bị rút cạn sinh khí, lảo đảo đứng dậy, không nói thêm lời nào, quay lưng rời đi trong im lặng. Bà Tống bước ra sau lưng tôi, nhẹ nhàng hỏi, cô chủ, có thấy nhẹ lòng không? Tôi gật nhẹ, không hẳn là nhẹ lòng, nhưng ít ra, em không còn là đứa con gái yếu đuối khóc trước những kẻ khinh miệt mình nữa. Buổi tối hôm đó, tôi nhận được một tin nhắn từ số lạ, cảm ơn chị đã không làm nhục em. Em thật lòng xin lỗi, em sẽ không quay lại nữa. Tôi không trả lời. Vì lời xin lỗi chỉ có giá trị khi nó đến đúng lúc, còn muộn rồi thì không còn ý nghĩa. Mấy ngày sau, tôi cùng Duy Thần tham dự buổi tiệc gây quỹ từ thiện tại trung tâm thành phố. Đây là lần đầu tiên tôi xuất hiện trước giới truyền thông với tư cách là CEO mới của Triệu Holding, giới báo chí nhao nhao chụp ảnh, đặt câu hỏi, nhưng tôi vẫn giữ thái độ điềm tĩnh, tự tin. Khi được hỏi về gia đình họ Triệu, tôi chỉ trả lời duy nhất một câu, tôi mong họ sớm tìm được sự bình yên của riêng mình. Báo chí tung hô tôi lên tận mây xanh, nhưng tôi không quan tâm. Sau buổi tiệc, tôi và Duy Thần trở lại biệt thự. Trên đường đi, anh nắm tay tôi, em vẫn còn thương hại cô ta phải không? Tôi lắc đầu, không, em chỉ không muốn mình biến thành kẻ giống như họ. Anh siết tay tôi chặt hơn, em khác rồi, Uyên à, em đã mạnh mẽ lên thật sự, và anh tự hào về em. Tôi dựa vào vai anh, mắt nhìn ra biển đêm đang vỗ sóng lặng lẽ, em từng nghĩ trả thù sẽ khiến mình thỏa mãn. Nhưng sau cùng, em nhận ra, điều quan trọng nhất không phải là khiến người khác đau, mà là khiến bản thân hạnh phúc. Duy Thần mỉm cười, vậy, em đang hạnh phúc chứ? Tôi gật đầu, mắt long lanh, lần đầu tiên, em thật sự cảm nhận được nó. Xe dừng trước cổng biệt thự, ánh đèn vàng hắt ra từ hàng hiên khiến tôi thấy ấm áp lạ thường. Tôi bước xuống, kéo tay Duy Thần, vào nhà thôi. Em có một quyết định quan trọng muốn nói với anh. Anh tò mò, quyết định gì? Tôi quay lại nhìn anh, nắm lấy hai tay anh bằng cả hai tay mình, em muốn mở một quỹ học bổng mang tên mẹ. Giúp những đứa trẻ mồ côi như em ngày xưa, có cơ hội học tập, có nơi nương tựa, không phải chịu cảnh bị dùng bỏ như em từng chịu. Duy Thần nhìn tôi rất lâu, sau đó ôm tôi vào lòng, em khiến anh càng ngày càng yêu em nhiều hơn đấy. Tôi mỉm cười. Cái ôm của anh giữa khoảng trời đêm bên bờ biển khiến tôi cảm giác như cuộc đời đã gói ghém trọn vẹn tất cả những đớn đau cũ, chôn vùi vào sóng, trả lại cho tôi một trái tim biết yêu thương, một đôi mắt có thể nhìn về phía trước và một tâm hồn không còn oán hận. Trong căn biệt thự lộng gió bên bờ biển ấy, tôi, cô gái từng bị gọi là đứa con rơi, kẻ từng bị đuổi đi không thương tiếc, giờ đây đã thật sự sống như một bà hoàng. Buổi sáng ở biệt thự bên bờ biển luôn mang theo hương gió mằn mặn pha chút lạnh dịu của những con sóng chưa kịp thức. Tôi ngồi bên bàn ăn ngoài hiên, thưởng thức bữa sáng do chính tay bà Tống chuẩn bị. Tách trà nóng trên tay vẫn còn bốc khói, còn Duy Thần thì đứng bên cạnh đọc báo. Bộ dạng trầm ổn ấy khiến tôi cảm thấy mình thật sự đang sống một cuộc đời không vướng bận, không tổn thương, không còn quá khứ đè nặng trong tim nữa, nhưng mọi thứ chỉ thực sự bắt đầu khi một bức thư tay được gửi đến. Người đưa thư là nhân viên của tòa soạn báo Thành Đô. Bức thư không ghi người gửi nhưng nét chữ run rẩy ấy tôi nhận ra ngay, là của bà Mai, mẹ kế của tôi. Người phụ nữ năm xưa từng rót vào tai cha tôi biết bao nhiêu điều độc địa về tôi, là người đã mở cửa cho Triệu Diễm bước vào nhà và đẩy tôi ra khỏi căn biệt thự đó. Tôi mở thư, chỉ vỏn vẹn vài dòng nhưng khiến tôi lặng người. Uyên, nếu con còn chút gì gọi là nhân tình trong tim, xin hãy đến gặp mẹ. Mẹ không còn nhiều thời gian, tha thứ cho mẹ. Tôi đặt bức thư xuống bàn, lòng dậy lên một cảm giác mơ hồ, không phải tha thứ, không phải hận thù, mà là một sự chênh vênh giữa quá khứ và hiện tại, giữa một phần đời đã cố gắng chôn giấu và thực tại đang yên ổn này. Tôi không nói gì với Duy Thần, chỉ âm thầm lấy xe, lái một mình về lại căn nhà cũ ở nội thành, nơi từng là nhà, nơi từng có tiếng mẹ ru tôi ngủ, có tiếng cha gọi tôi là bảo bối, và có những ký ức bị bóp méo bởi dối trá. Căn nhà cũ đã xuống cấp, cổng rỉ sét, vườn cỏ mọc tùm, không còn là nơi sáng đèn rực rỡ như ngày nào. Tôi gõ cửa 3 lần, rồi tự đẩy nhẹ, cánh cửa gỗ kéo kẹt mở ra, bên trong tối mờ và yên ắng như một căn nhà hoang. Bà Mai nằm trên giường, thân thể gầy gò đến mức khiến tôi suýt không nhận ra,
mái tóc bạc đi phần nửa, đôi mắt hõm sâu không còn sắc bén như ngày bà đuổi tôi đi. Bà ngước lên nhìn tôi, ánh mắt như lẫn nước. Uyên, là con thật sao? Tôi không đáp, chỉ đứng đó, lặng im. Bà giơ tay run rẩy, con đến rồi, mẹ biết thế nào con cũng sẽ đến, mẹ chờ con. Tôi hỏi thẳng, bà muốn gì? Bà thở gấp, ánh mắt vẫn không rời tôi. Mẹ muốn nói lời cuối cùng, muốn xin con một lần tha thứ, mẹ không còn sống được bao lâu. Tôi nhếch môi, bà nghĩ lời xin lỗi của bà đủ xóa hết 5 năm tôi lang thang, sống trong sợ hãi và nhục nhã. Bà nghĩ tôi vẫn là con bé 16 tuổi bị bà đẩy ra đường với hai bàn tay trắng. Bà rơi nước mắt, từng giọt chảy qua khuôn mặt nhăn nheo. Mẹ biết mẹ sai rồi, mẹ sai vì quá yêu cha con, mẹ sợ mất ông ấy, mẹ ích kỷ, mẹ sai vì để cho Diễm thao túng mọi thứ. Nhưng mẹ thật lòng hối hận. Tôi siết chặt tay, trái tim vẫn chưa nguôi lạnh, nhưng cũng không còn nóng giận như xưa. Tôi nhìn bà thật lâu rồi nói, tôi không phải Phật. Tôi không tha thứ, nhưng tôi sẽ không trả thù người sắp chết. Bà mấp máy môi, như muốn nói gì đó nữa nhưng lại chỉ khuỵu xuống, tay buông thõng bên thành giường, đôi mắt nhắm lại. Tôi giật mình gọi người làm, gọi cấp cứu, nhưng khi xe cứu thương đến, bà đã trút hơi thở cuối cùng. Tôi đứng trong nhà xác, nhìn thi thể bà được phủ tấm vải trắng, lòng không dậy sóng nhưng có gì đó rất nặng nề đè lên ngực. Tôi không khóc, không đau, chỉ thấy thời gian trôi đi quá nhanh và quá tàn nhẫn, đến mức người từng là thủ phạm của cuộc đời tôi giờ lại chết đi trong đơn độc. Tôi lo liệu tang lễ cho bà theo cách chỉn chu nhất, không một ai đến đưa tiễn ngoài tôi và vài nhân viên hỏa táng. Khi người ta hỏi quan hệ của tôi với người chết, tôi chỉ trả lời là một đoạn nhân duyên dang dở. Trở về biệt thự biển, tôi rơi vào trầm lặng suốt 3 ngày, không nói, không làm gì, chỉ ngồi bên bãi đá nhìn sóng biển vỗ mãi không ngừng. Duy Thần ôm lấy tôi từ sau lưng, nói nhỏ, em không cần tha thứ cho bà ta, nhưng em đã chọn cách tử tế nhất cho mình. Tôi hỏi anh, nếu là anh có tha không? Anh lặng người rồi đáp, anh không chắc. Nhưng anh nghĩ, tha hay không không quan trọng. Quan trọng là em có được bình yên không? Tôi dựa vào ngực anh, lần đầu tiên bật khóc sau rất nhiều năm nước mắt đã khô cạn. Những giọt nước mắt ấy không dành cho bà Mai, mà dành cho tôi, của những năm tháng cô độc, dành cho mẹ tôi, người đã rời đi trong lặng thầm, và dành cho quá khứ mà tôi chưa từng dám đối mặt. Khi nước mắt ngừng rơi, tôi thấy lòng nhẹ hơn. Tôi mỉm cười, nhìn ra biển xanh mênh mông, khẽ nói, từ hôm nay, em sẽ sống trọn vẹn cho hiện tại. Anh vuốt tóc tôi, thì thầm, và tương lai của em sẽ có anh. Biển đêm lặng sóng, những vì sao lấp lánh trên cao như chứng giám cho một khởi đầu mới, nơi cô gái từng bị ruồng bỏ. Giờ đã học được cách buông bỏ, không phải buông tha cho kẻ từng làm hại mình, mà là buông bỏ chính những oán giận trong lòng, để được sống, và để được yêu. Từ sau đám tang của bà Mai, tôi như thoát ra khỏi một giấc mộng dài, tâm trí trở nên trống rỗng một cách kỳ lạ. Không còn quá khứ đè nặng cũng chẳng còn những giằng xé nội tâm, mỗi ngày tôi đều thức dậy đúng giờ, cùng Duy Thần tản bộ dọc bãi biển, cùng bà Tống trồng cây trong vườn hoa phía sau biệt thự. Tôi bắt đầu học vẽ trở lại, lần đầu tiên sau nhiều năm xa lánh hội họa, tôi chạm tay vào cọ và màu. Bức tranh đầu tiên là chân dung của chính tôi, một cô gái đứng quay lưng về phía thành phố, mắt hướng về phía biển rộng, tấm lưng thẳng, dáng vẻ kiêu hãnh, và ánh nắng hắt nghiêng qua vai như phủ lấy một sự hồi sinh. Nhưng bình yên chưa kéo dài được bao lâu thì một cơn sóng ngầm lại bắt đầu dâng lên từ nơi tôi tưởng chừng đã cắt đứt hoàn toàn. Buổi chiều hôm đó khi tôi đang đưa bản phác họa tới xưởng vẽ ở trung tâm thành phố thì bị một chiếc xe đen sang trọng ép sát vào lề. Người đàn ông bước xuống khiến tôi sững sờ, là cha tôi. Người đã không còn liên lạc với tôi suốt 6 năm qua, ông vẫn vậy, áo sơ mi trắng, khuôn mặt nghiêm nghị, nhưng tóc đã điểm bạc và thần sắc mệt mỏi hơn trước. Ông gọi tôi, Uyên, con đi đâu cũng được, nhưng về gặp ba một lần đi, được không? Tôi đứng lặng, không ngờ ngày này lại đến sớm thế. Tôi hỏi lại, bây giờ ông mới nhớ là mình còn một đứa con gái tên Uyên à? Ông thở dài, cúi đầu như thể che giấu sự hối hận. Ba không thể quay ngược thời gian, nhưng con không thể cho ba một cơ hội sao? Tôi nhìn ông, nhớ lại những ngày ông tin tưởng Triệu Diễm đến mức mù quáng, đến mức bỏ mặc tôi với một vali quần áo rách, đến mức để mẹ ruột tôi uất nghẹn mà ra đi trong lặng thầm. Tôi đã từng cầu xin ông đừng nghe lời người ngoài, nhưng ông quay lưng không một lần ngoái lại. Giờ ông nói về cơ hội, tôi thực sự không biết mình có thể mở lòng đến mức nào nữa. Tôi nói, tôi đã chết trong lòng ông từ 6 năm trước. Vậy thì người ông cần gặp chắc không phải là tôi. Ông níu tay tôi, giọng như van nài, con có thể không tha thứ, nhưng hãy nghe ba nói hết đã. Là chuyện liên quan đến Diễm. Nghe đến cái tên đó, tôi lập tức rút tay lại, ánh mắt lạnh đi, tôi không muốn nghe bất cứ gì về cô ta. Người đã cướp hết mọi thứ của tôi mà còn muốn nhúng tay vào cuộc sống của tôi thêm nữa sao? Ông lắc đầu, chính vì thế, ba mới phải gặp con. Diễm, nó không như con nghĩ. Nó không phải con ruột của mẹ Mai. Cô ta chỉ lợi dụng mẹ con để vào nhà mình. Và, còn chuyện công ty, ba bị lừa. Tôi nhíu mày,
Lần đầu tiên lòng tôi dậy lên một dự cảm bất thường. Ông nói tiếp, từng lời như đâm vào màng tai, Triệu Diễm cấu kết với luật sư và một vài người trong hội đồng quản trị, giả mạo giấy tờ khiến ba chuyển nhượng hết cổ phần cho mẹ con cô ta, hiện tại ba không còn bất kỳ quyền kiểm soát nào. Căn biệt thự con từng ở cũng đã bị sang tên cho người khác. Ba trắng tay rồi. Tôi như hóa đá, không phải vì vui mừng khi ông nếm trải quả đắng, mà là vì không ngờ một kẻ mưu mô như Triệu Diễm lại có thể hạ gục cả một người đàn ông dày dặn thương trường như cha tôi. Tôi hỏi, giờ ông tìm tôi để làm gì? Muốn tôi giúp ông giành lại tất cả à? Ông nhìn tôi, ánh mắt đượm buồn, ba không còn ai cả. Họ hàng quay lưng, bạn bè xa lánh, duy chỉ còn con là máu mủ ruột thịt. Tôi cười khẽ, khi tôi bị đuổi đi ông không nghĩ đến điều đó. Giờ ông cần tôi mới nhận ra. Ông cúi đầu, không nói. Tôi nhìn ông, lòng không còn căm giận nhưng cũng chẳng còn thương xót. Tôi chỉ nói một câu, tôi sẽ không giúp ông. Nhưng nếu ông cần nơi ở, tôi có một căn hộ ở ngoại ô, đủ cho ông sống những ngày còn lại. Còn về công ty, đó là kết quả của chính ông, hãy tự chịu. Tôi quay lưng bỏ đi, lòng không nhẹ nhõm nhưng cũng không nặng nề như xưa, bởi tôi biết, lần này mình đã chọn đúng, tôi không cứu người từng đẩy mình vào hố sâu, cũng không tàn nhẫn bỏ mặc ông ta nơi đường cùng, tôi chỉ giữ đúng ranh giới của một người đã trưởng thành và biết tự bảo vệ mình. Về đến biệt thự, tôi kể mọi chuyện cho Duy Thần, anh chỉ nhìn tôi chăm chú rồi hỏi, em có hối hận không? Tôi lắc đầu, không, em chỉ tiếc, nếu ông ấy tỉnh ngộ sớm hơn, có lẽ giờ mọi chuyện đã khác. Anh mỉm cười, em đã trưởng thành rồi, Uyên à. Tôi cười đáp, là nhờ có anh. Buổi tối hôm đó, tôi đứng một mình trên ban công, gió biển thổi qua mái tóc, những vì sao như rọi sáng cho đoạn đường mới của tôi. Không còn là đứa trẻ cầu xin tình thương, cũng không còn là cô gái gồng mình giữa đổ vỡ, tôi bây giờ là chính mình, tự do, tự chủ và vững vàng hơn bao giờ hết. Tôi khẽ nói một mình, quá khứ, em chôn nhé. Từ nay, em sống cho hiện tại. 3 ngày sau cuộc gặp cha, tôi nhận được một bức thư gửi từ một văn phòng luật sư ở trung tâm thành phố, nội dung khiến tôi chết lặng. Mẹ ruột của Triệu Diễm, bà Trịnh Kim Dung, chính thức khởi kiện cha tôi về hành vi chiếm đoạt tài sản trái pháp luật. Đồng thời trong danh sách bị đơn, tên tôi cũng được ghi kèm với lý do đồng phạm bao che và chuyển nhượng bất hợp pháp một phần tài sản thừa kế. Tôi suýt nữa đánh rơi lá thư khi thấy tên mình được gắn với 2 chữ đồng phạm, dù tôi chưa từng liên quan gì đến việc kinh doanh của cha, càng chưa hề đứng tên bất cứ phần tài sản nào của ông. Điều đó chứng tỏ kẻ phía sau đang cố ý nhắm vào tôi để ép tôi quay về cuộc chiến của họ. Hoặc tệ hơn, lôi tôi xuống cùng vũng bùn. Duy Thần vừa xem qua thư đã nhíu mày, chúng ta phải thuê luật sư ngay. Bọn họ không chỉ muốn công ty, mà còn muốn bôi nhọ danh tiếng em, để sau này em không thể ngẩng đầu lên ở bất kỳ đâu. Tôi hít một hơi sâu, bàn tay nắm chặt tờ giấy, em sẽ không để họ đạt được mục đích. Em không trốn chạy nữa. Anh gật đầu, được, vậy chúng ta chiến. Tôi cùng Duy Thần đến gặp luật sư Lâm, một người phụ nữ trung niên sắc sảo và bản lĩnh. Chỉ sau 1 giờ phân tích hồ sơ, bà đã nhìn tôi và nói rõ ràng, cô không có tên trong bất kỳ văn bản pháp lý nào liên quan đến tài sản của ông ta. Nhưng vì mối quan hệ huyết thống, họ có thể dùng lý do thừa kế liên đới để kéo cô vào. Chúng ta cần phản tố, chứng minh rằng cô chưa từng nhận bất kỳ lợi ích nào từ phần tài sản đó, ngược lại còn là nạn nhân bị đẩy ra đường tay trắng. Tôi gật đầu, tôi đồng ý. Tôi muốn thắng, không phải vì tài sản mà vì danh dự. Suốt 10 ngày sau đó, tôi lao vào làm việc với luật sư, cung cấp từng chi tiết một về quá khứ, từng lần bị đuổi khỏi nhà, từng ngày sống trong cô độc, cả hồ sơ y tế của mẹ ruột lúc qua đời vì trầm cảm cũng được tôi mang đến. Mỗi đêm về đến biệt thự là tôi như cạn kiệt sức lực, nhưng tôi vẫn cố gắng cười khi nhìn thấy Duy Thần đang nấu ăn, đang chờ tôi trong căn bếp tràn đầy ánh đèn vàng ấm áp. Anh là chốn rừng bình yên duy nhất trong cuộc đời sóng gió của tôi, và chính vì có anh, tôi mới đủ vững vàng để không sụp đổ. Đến ngày ra tòa, tôi ăn mặc đơn giản, chỉ là sơ mi trắng và quần Âu, nhưng gương mặt bình thản và ánh mắt không né tránh đã khiến đối phương không thể phủ nhận tôi là người bị hại chứ không phải thủ phạm. Triệu Diễm ngồi đối diện, gương mặt vẫn xinh đẹp như thuở nào nhưng môi son không giấu được sự lo âu. Tôi cười nhạt khi ánh mắt cô ta va phải tôi. Chào, cô em gái cùng cha khác mẹ. Cô có vẻ không ngờ tôi lại dám ra tòa nhỉ? Cô ta mím môi, không đáp. Luật sư bên phía họ đưa ra hàng loạt giấy tờ, nhưng tất cả đều là bản sao không có công chứng hợp lệ. Luật sư Lâm phản bác từng câu sắc như dao. Nếu tài sản đã được chuyển nhượng đúng pháp lý, vì sao không có bất kỳ văn bản nào ghi nhận tên thân chủ tôi? Và nếu thân chủ tôi là đồng phạm, hãy đưa ra bằng chứng cụ thể cô ấy nhận được khoản tiền nào từ công ty. Phiên tòa kéo dài 3 giờ đồng hồ nhưng kết quả cuối cùng là tôi hoàn toàn trắng án, còn đơn kiện bị bác bỏ vì không đủ cơ sở. Ngay khi thẩm phán tuyên bố, tôi quay đầu rời khỏi phòng xử, lòng bình tĩnh đến kỳ lạ. Tôi không vui mừng cũng không hả hê, bởi tôi biết trận chiến thật sự vẫn còn phía sau.
Đó là cuộc chiến giữa những kẻ từng dùng mọi thủ đoạn để đạp tôi xuống và một tôi đã trưởng thành, biết rõ mình là ai và sẽ không bao giờ lùi bước. Hôm sau, báo chí đưa tin Nguyễn Thị Uyên, con gái doanh nhân Nguyễn Thành, được tòa tuyên vô tội, dỗ nghi vấn gia đình doanh nhân lục đục nội bộ vì tranh chấp tài sản. Tôi tắt điện thoại, rút phích cắm internet trong vài ngày. Tôi cần một khoảng lặng sau những ồn ào bủa vây, và trong khoảng lặng đó, tôi quyết định một điều quan trọng, tôi sẽ không chờ đợi những người từng chối bỏ mình quay lại xin lỗi, tôi sẽ tự tạo ra con đường riêng, tự mình sống cuộc đời mà tôi đáng được sống, không cần dựa vào ai, không cần xin phép ai. Tối hôm đó, tôi và Duy Thần cùng ngồi ngoài sân vườn. Gió biển thổi nhẹ, ánh trăng rọi qua tóc anh làm nổi bật đường nét khuôn mặt. Anh đưa cho tôi một ly trà thảo mộc rồi hỏi, em có muốn mở một gallery tranh không? Biệt thự mình đủ rộng, mỗi góc đều có thể trở thành không gian triển lãm. Tôi nhìn anh, trong tim trào lên một niềm xúc động. Anh nghĩ em làm được sao? Anh gật đầu, không do dự, em không cần chứng minh với ai hết. Em chỉ cần tin vào bản thân, và anh luôn tin em. Tôi cười, gật đầu, vậy mình bắt đầu từ mai nhé. Một chương mới trong đời tôi đang mở ra, không còn là cô gái bị ruồng bỏ, không còn là đứa con bị xem là người ngoài, không còn là người yêu âm thầm chịu tổn thương. Tôi là Nguyễn Thị Uyên, chủ nhân của cuộc đời mình, tự do như biển, mạnh mẽ như gió và rực rỡ như ánh nắng đầu ngày trên ngôi biệt thự bên bờ biển này. Tôi bắt đầu những ngày mới bằng việc lên kế hoạch mở một phòng trưng bày nghệ thuật tại chính biệt thự bên bờ biển, một nơi mà trước kia tôi chỉ dám xem là trốn trú chân tạm bợ. Nhưng giờ đây lại chính là biểu tượng cho sự hồi sinh và tự do của tôi. Duy Thần giới thiệu tôi với một người bạn cũ của anh, chị Hạnh, từng là giám tuyển của một gallery danh tiếng tại Sài Gòn. Khi đến tham quan biệt thự, chị không giấu nổi ánh mắt trầm trồ, vị trí này quá lý tưởng để tổ chức triển lãm nghệ thuật đương đại. Ánh sáng tự nhiên chan hòa, lại có khoảng sân vườn xanh mát dẫn ra biển, em có thể vừa bày tranh, vừa tổ chức workshop hoặc cà phê thư giãn cho khách đến. Tôi mỉm cười, lần đầu tiên thấy bản thân mình không còn bị bóp nghẹt trong những lồng kính giam cầm quá khứ. Tôi chủ động gọi một nhóm kiến trúc sư nội thất, bàn bạc và thiết kế lại gian phòng lớn nhất ở tầng trệt thành không gian nghệ thuật, mất hơn 2 tuần để dọn dẹp, sơn sửa và bài trí lại tất cả. Nhưng mỗi ngày nhìn căn phòng thay đổi từng chút một, lòng tôi như được gột rửa khỏi sự tổn thương chất chứa bao năm. Hôm khai trương, tôi mời không quá đông người, chỉ một vài nghệ sĩ trẻ, người dân trong vùng và những người bạn ít ỏi đã luôn ở bên tôi. Điều khiến tôi bất ngờ nhất là sự xuất hiện của bà ngoại, người phụ nữ nhỏ bé nhưng mạnh mẽ, vẫn giữ dáng vẻ đài các dù đã ngoài 70 tuổi. Bà ôm tôi rất chặt, cuối cùng con cũng tìm thấy chính mình. Ngoại tự hào về con, Uyên à. Tôi òa khóc như một đứa trẻ vừa được tha thứ sau bao năm đi lạc. Hôm đó, rất đông người ghé đến. Nhiều người tò mò vì nghe tin cô gái từng bị gia đình đuổi khỏi nhà nay mở gallery riêng bên bờ biển. Nhưng khi bước vào không gian nghệ thuật do tôi sắp đặt, họ lại bị thu hút bởi những bức tranh tôi tự tay vẽ, không hoa mỹ, không cầu kỳ, chỉ là những mảng màu ghi lại nỗi cô đơn, những khoảng trống và ánh sáng cuối cùng. Một phụ nữ trung niên đến gần tôi, chỉ vào một bức tranh vẽ một chiếc vali bỏ lại giữa ngã ba đường rồi hỏi, bức này là thật sao? Tôi gật đầu, là ngày tôi bị đuổi ra khỏi nhà, và tôi chỉ có chiếc vali đó. Bà không nói gì, chỉ gật đầu rồi móc ví, mua bức tranh với giá gấp đôi niêm yết. Tôi không cần tiền. Nhưng cái gật đầu ấy là sự công nhận đầu tiên tôi nhận được từ một người xa lạ về chính câu chuyện đời mình. Buổi tối hôm đó, tôi ngồi bên hiên nhà, nhìn biển lấp lánh ánh trăng. Duy Thần vòng tay ôm tôi từ phía sau, thì thầm, anh đã nói rồi, em xứng đáng với tất cả điều này. Tôi ngả đầu vào vai anh, chậm rãi, anh biết không, em từng nghĩ cả đời này sẽ chỉ là cái bóng trong căn nhà đó. Nhưng hôm nay, em đã đứng lên bằng chính đôi chân mình. Nhưng sóng gió chưa bao giờ thật sự lùi bước. Ngày hôm sau, một bài viết bẩn được đăng lên một fanpage chuyên bàn chuyện giới thượng lưu. Nội dung công khai chỉ trích tôi là đứa con gái bất hiếu quay lưng với cha ruột, chiếm biệt thự rồi dùng quá khứ để làm màu khởi nghiệp, không cần đoán cũng biết đó là trò của ai. Tôi không sợ những lời công kích đó, nhưng bà ngoại và những người hàng xóm già bắt đầu lo lắng. Tôi biết, một lần nữa, những kẻ trong bóng tối lại muốn kéo tôi trở về nơi tôi đã từng gục ngã. Tôi tổ chức một buổi phỏng vấn ngắn tại gallery, mời một vài nhà báo mà tôi tin tưởng. Tôi không nói nhiều, chỉ đưa cho họ xem những hồ sơ y tế của mẹ tôi. Bản kết luận pháp y cho thấy mẹ qua đời vì trầm cảm nặng do bị cô lập trong chính gia đình chồng. Tôi kể lại chuyện tôi bị đuổi đi giữa đêm mưa. Và sau tất cả, tôi vẫn chưa từng trả thù ai. Tôi chọn im lặng suốt bao năm chỉ vì không muốn phơi bày sự thật trần trụi của một gia đình tan vỡ. Những lời đó đã khiến dư luận chững lại, và lần đầu tiên, tôi nhận được hàng trăm tin nhắn từ những cô gái xa lạ, chị là nguồn cảm hứng cho em. Em cũng từng bị ruồng bỏ, nhưng em đang cố gắng sống như chị. Tôi cười, khóe mắt cay cay, hóa ra, sự mạnh mẽ không chỉ cứu được chính mình, mà còn giúp thắp sáng những ngọn đèn nơi góc tối của người khác, trong lúc mọi thứ đang dần yên ổn. Một người bất ngờ xuất hiện, luật sư riêng của cha tôi. Ông ta đến gallery trong bộ vest xám nhã nhặn,
đưa cho tôi một phong thư rồi nói, ông chủ muốn gặp cô một lần cuối, tại căn biệt thự cũ. Tôi nhìn tờ thư, lòng trỗi lên bao cảm xúc mâu thuẫn, không phải vì tôi còn mong chờ điều gì từ cha, mà là tôi muốn kết thúc tất cả những gì còn dang dở. Tôi quay sang Duy Thần, anh đi cùng em chứ? Anh gật đầu, lúc nào cũng vậy. Căn biệt thự ngày xưa giờ đã được tân trang lại, cánh cổng sắt đen từng khép chặt trước mặt tôi ngày ấy giờ đây mở ra im lặng. Cha tôi ngồi trên chiếc ghế sofa lớn, bên cạnh là Triệu Diễm với gương mặt u ám. Ông nhìn tôi, khàn giọng, Uyên, con vẫn khỏe chứ? Tôi gật đầu, cảm ơn đã hỏi. Nhưng chúng ta nên đi thẳng vào vấn đề. Ông trầm ngâm một lúc rồi mở lời, ba biết, ba sai. Sai rất nhiều, nhưng lúc đó, ba không dám trái ý bà Trịnh. Mẹ của Diễm quá mạnh mẽ, ba thì yếu đuối. Ba không bảo vệ được mẹ con, cũng không bảo vệ được con. Giờ nhìn con như bây giờ, ba tự hào, dù chẳng có tư cách gì để nói điều đó. Tôi im lặng thật lâu, không phải vì xúc động, mà là vì thấy nhẹ lòng. Tôi đã không cần những lời xin lỗi, nhưng việc nghe chúng, dù muộn, khiến tôi cảm thấy đã thực sự khép lại một chương cũ. Tôi đứng dậy, con không quay lại, cũng không nhận lại bất cứ gì từ căn nhà này. Chỉ mong sau này, đừng ai trong các người chạm đến cuộc sống của con nữa. Tôi quay đi, ánh mắt chạm vào ánh nhìn thất thần của Triệu Diễm, người từng đuổi tôi đi bằng miệng lưỡi sắc như dao, giờ lại lặng lẽ không thốt nổi một lời. Tôi và Duy Thần rời khỏi nơi ấy khi trời chạng vạng, nắng chiều đổ qua cửa kính xe như những mảnh vàng vỡ. Tôi nhìn về phía trước, lòng nhẹ tênh, vì tôi biết, từ đây, tất cả đã bắt đầu thực sự thuộc về tôi. Sau cuộc gặp cuối cùng ấy, tôi không còn bận tâm đến những chuyện đã qua, cũng chẳng còn cảm giác bị ràng buộc bởi dòng họ, thân phận hay sự ruồng bỏ. Tôi trở về biệt thự bên bờ biển, tiếp tục cuộc sống của một người phụ nữ tự do. Tôi đặt lại những giá trị cuộc đời mình bằng từng bước nhỏ, bữa sáng ngập nắng, tiếng sóng rì rào mỗi chiều và những bức tranh mang theo hơi thở tâm hồn. Phòng trưng bày của tôi ngày càng nổi tiếng, không chỉ vì nó do một người từng bị đuổi khỏi nhà sáng lập, mà vì những tác phẩm trong đó mang theo chất liệu sống, nỗi đau và cả sự hồi phục. Tôi bắt đầu mời những người phụ nữ từng trải qua biến cố đến tham gia các buổi trị liệu nghệ thuật miễn phí. Không cần ai phải kể lại quá khứ, chỉ cần để nỗi lòng tuôn chảy thành màu sắc, nét cọ. Tôi gọi dự án đó là lặng, bởi trong cái lặng thinh, có khi lại vang dội hơn vạn lời kêu cứu. Tôi không ngờ, sau một bài viết ngắn trên mạng xã hội, hàng trăm phụ nữ từ khắp nơi đã tìm đến, mang theo câu chuyện riêng. Có người từng bị phản bội, có người mất con, có người sống như cái bóng trong một cuộc hôn nhân không lối thoát. Tôi không phải chuyên gia tâm lý, nhưng tôi hiểu được ánh mắt của họ, vì tôi từng đứng ở nơi ấy. Tôi để họ vẽ, thêu, nặn đất, và sau đó ôm nhau khóc. Có những ngày biệt thự vang lên tiếng cười giòn tan của những người tưởng chừng đã mất tiếng cười mãi mãi. Tôi đặt tên không gian phía sau sân vườn là khu vườn chữa lành, nơi đó có bàn trà, vài chiếc võng và giàn hoa giấy nở rực rỡ. Bà ngoại tôi cũng hay lui tới nơi ấy, bà pha trà, kể chuyện cũ, đôi khi còn đọc thơ. Mỗi lần thấy bà ngồi bên hiên, chậm rãi rót trà cho ai đó đang run tay, tôi đều cảm thấy trái tim mình được sưởi ấm. Tôi biết mình không chỉ đang sống, mà còn đang sống có ích, nhưng sự yên bình ấy không kéo dài lâu. Một ngày nọ, tôi nhận được cuộc gọi từ một phóng viên lạ. Chào chị Uyên, chúng tôi đang chuẩn bị phát hành một phóng sự đặc biệt về quá khứ của những gia tộc giàu có, trong đó có nhắc đến gia đình chị. Chị có muốn phản hồi gì không? Tôi nhíu mày, tôi nghĩ những gì cần nói tôi đã nói rồi. Nhưng giọng bên kia đáp lại, chúng tôi có trong tay bản ghi âm cũ giữa ông Trịnh và một người đàn ông tên Vũ, có vẻ như liên quan đến việc đẩy mẹ chị vào tình trạng trầm cảm. Tôi lặng người đi, dù đã tự nhủ không còn muốn đào sâu nữa, nhưng nghe đến mẹ, tim tôi lại quặn thắt. Tôi bảo, gửi bản ghi đó cho tôi. Và khi mở nó ra, tôi như bị rút cạn toàn thân máu. Giọng cha tôi trong đoạn ghi âm ấy hoàn toàn lạnh lùng, không hề giống người đàn ông khàn khàn ăn năn hôm gặp lại. Ông nói, bà ấy yếu đuối quá, tốt nhất nên cho uống thuốc ngủ nhiều một chút, đỡ ổn. Tôi cắn môi đến bật máu, tay run lên khi bấm dừng. Thì ra, không chỉ là bỏ mặc, mà là chủ đích làm mẹ tôi tổn hại đến mức không còn khả năng phản kháng. Tôi gọi cho luật sư, không phải để đòi lại tài sản, mà là để khởi kiện. Tôi muốn sự thật được đưa ra ánh sáng, không phải vì tôi hận thù, mà vì mẹ xứng đáng được trả lại công lý. Tôi không nói với bà ngoại, sợ bà đau lòng thêm lần nữa, nhưng tôi nói với Duy Thần. Anh nắm tay tôi thật chặt, nói, làm đi. Em không đơn độc nữa. Tôi cùng luật sư đệ đơn kiện lên tòa án thành phố, căn cứ vào các bằng chứng mới, bản ghi âm, hồ sơ bệnh án, nhật ký của mẹ mà tôi giữ lại được. Vụ việc nhanh chóng được truyền thông quan tâm, vì liên quan đến một gia tộc từng rất có tiếng. Tôi biết, tôi sắp đối đầu với một thế lực cũ, những kẻ từng nghĩ tôi là cọng rác dưới chân. Trong phiên tòa sơ thẩm, khi luật sư phía bên kia hỏi tôi rằng, cô làm điều này vì tiền sao? Tôi nhìn thẳng vào mắt ông ta, trả lời, không. Tôi làm điều này vì mẹ tôi, một người phụ nữ đã chết trong cô độc chỉ vì bị Lặng Thinh đối xử tàn nhẫn. Phòng xử im lặng như tờ. Sau vài ngày xét xử,
Tòa án ra phán quyết, cha tôi cùng bà Trịnh năm xưa phải công khai xin lỗi, đồng thời chấp nhận việc điều tra lại các đơn thuốc mẹ tôi từng uống theo hướng bị đầu độc tinh thần. Tôi không quan tâm kết quả có khiến họ vào tù hay không, với tôi, chỉ cần sự thật không còn bị che đậy là đủ. Sau phiên tòa, tôi đến nghĩa trang, ngồi trước mộ mẹ thật lâu, đặt lên đó một bó hoa trắng, khẽ nói, mẹ à, con đã nói thay mẹ rồi, mẹ yên nghỉ nhé. Trời hôm ấy đầy mây, nhưng ánh sáng từ phía chân trời lại chiếu xuyên xuống mặt đất, như thể mẹ đang mỉm cười từ một nơi rất xa. Tối đó về nhà, tôi mở tiệc nhỏ cùng những người phụ nữ thân quen trong lặng. Có người hỏi tôi, chị Uyên, sau khi trả lại công lý cho mẹ, chị định làm gì tiếp theo? Tôi đáp, tôi sẽ tiếp tục sống. Nhưng không chỉ sống cho tôi, mà còn sống cho những người từng bị vùi dập giống mẹ tôi. Và tôi biết, cuộc đời tôi, từ đây, sẽ là ngọn hải đăng, không phải vì nó rực sáng, mà vì nó từng cháy rụi, rồi tự thắp lại, sáng hơn cả ánh lửa đêm. Sự việc mẹ tôi được phơi bày trên mặt báo không chỉ gây chấn động trong giới truyền thông mà còn khiến dòng họ Trịnh náo loạn. Những người từng nâng ly chúc tụng với ông Trịnh bắt đầu lặng lẽ rút lui. Cổ phần của công ty gia tộc tụt dốc không phanh sau hàng loạt bài báo điều tra. Tôi không hả hê, cũng không mừng rỡ, chỉ cảm thấy trong lòng nhẹ bẫng, như thể một viên đá lớn đã được gỡ bỏ sau nhiều năm đè nén. Buổi sáng hôm đó, khi tôi ngồi uống trà trước hiên nhà, bà ngoại bước ra, chậm rãi hỏi, mọi chuyện kết thúc rồi à con? Tôi khẽ gật đầu, bà thở dài, nắm lấy tay tôi, cháu gái của bà giờ mạnh mẽ quá rồi, đến nỗi bà sợ con sẽ không còn cần ai nữa. Tôi ôm bà, vùi mặt vào vai gầy guộc ấy mà thì thầm, cháu vẫn cần người để dựa vào, chỉ là không còn muốn dựa vào những người từng đẩy cháu xuống vực. Chiều hôm đó, tôi nhận được một lời mời phỏng vấn từ một kênh truyền hình lớn. Họ muốn tôi chia sẻ về dự án Lặng và hành trình đứng lên từ đổ vỡ. Tôi lưỡng lự, vì tôi không phải người thích phô trương, nhưng rồi nghĩ đến hàng trăm người phụ nữ đã đặt niềm tin nơi tôi đồng ý. Buổi ghi hình diễn ra trong chính căn phòng vẽ nhỏ bên biệt thự biển. Tôi mặc một chiếc váy trắng đơn giản, để tóc buông dài, ánh mắt hướng ra biển khơi phía xa xăm. Người phóng viên trẻ hỏi tôi, điều gì khiến chị không gục ngã? Tôi trả lời, vì nếu tôi gục, mẹ tôi sẽ chết thêm một lần nữa, và tôi không thể để điều đó xảy ra. Sau buổi phát sóng, hàng ngàn bình luận ủng hộ đổ về, nhiều người nhắn tin kể về câu chuyện của họ, có cả những cô gái tuổi đôi mươi vừa mới nhận ra mình đang yêu nhầm người giống như tôi ngày ấy. Tôi biết, những vết thương không bao giờ mất hẳn, nhưng chúng có thể là động lực để mình sống đẹp hơn. Giữa những ngày tháng đó, Duy Thần vẫn bên tôi như một tảng đá vững chãi. Anh không nói nhiều, chỉ âm thầm làm mọi điều khiến tôi thấy yên lòng. Có một hôm anh dắt tôi ra bãi biển lúc nửa đêm, nơi chỉ có sóng vỗ và trăng sáng lặng lẽ. Anh bảo, anh có thể không phải người đàn ông hoàn hảo, nhưng anh muốn là người cuối cùng nắm tay em đến tận cuối đời. Tôi nhìn anh, bỗng thấy trong lòng dâng trào một cảm xúc khó gọi tên. Tôi không cần một tình yêu ồn ào nữa, tôi chỉ cần một người không rời đi khi mình gục ngã. Và Duy Thần chính là người đó. Hôm sau, tôi nhận được một lá thư tay, không để tên người gửi, nét chữ gầy gò nhưng quen thuộc. Mở ra, tôi giật mình khi thấy đó là thư của cô con gái riêng, Yến Linh. Cô ta viết, chị Uyên, tôi biết mình đã làm nhiều chuyện tệ. Lúc đó, tôi chỉ muốn được công nhận. Tôi ghen tị với chị, vì chị có một người mẹ yêu thương chị, còn tôi chỉ có một bà mẹ luôn dạy tôi dùng thủ đoạn để sống. Nhưng sau tất cả, tôi nhận ra, chị mới là người mạnh mẽ. Tôi đã rời khỏi nhà họ Trịnh. Tôi đang ở một nơi xa, bắt đầu lại. Mong chị đừng trách tôi nữa. Tôi gập lá thư lại, lặng thinh thật lâu. Hóa ra, mỗi người đều có nỗi khổ riêng, chỉ là cách đối mặt khác nhau. Tôi không tha thứ cho cô ta, nhưng tôi chọn buông bỏ, vì hận thù chẳng khiến quá khứ thay đổi. Tôi đưa thư cho bà ngoại, bà đọc xong, thở dài, một gia đình mà ai cũng bị tổn thương. Còn may là con thoát ra được. Tôi gật đầu, thấy lòng mình bình thản lạ thường. Chiều hôm ấy, tôi tự tay vẽ lại một bức tranh mới, không u tối, không đau đớn, mà rực rỡ như ánh dương. Tôi đặt tên nó là Hồi Sinh. Trong tranh, có một người phụ nữ đứng giữa biển trời, tóc bay trong gió. Phía sau là chiếc bóng cũ đang tan dần vào nước, phía trước là mặt trời đang mọc. Khi vẽ xong, tôi mỉm cười, bởi tôi biết, từ hôm nay, mình không còn là người bị đuổi khỏi nhà nữa, mà là người tự chọn lối đi, và con đường đó, dù đơn độc hay gập ghềnh, cũng sẽ luôn ngập tràn ánh sáng do chính tôi thắp lên. Một buổi sáng sớm tháng 4, khi bầu trời vừa hé sắc nắng đầu tiên qua khung cửa kính rộng lớn của biệt thự, tôi ngồi trên ban công nhâm nhi ly trà nóng, bên dưới, sóng vỗ rì rào như khúc hát ru dịu dàng cho một ngày mới, trong lòng tôi bình yên đến lạ. Nhưng cũng chính lúc đó, điện thoại rung lên với một tin nhắn ngắn gọn từ một số lạ, chị Uyên, em là thư ký của luật sư Minh. Có người muốn nhờ luật sư gửi lời mời gặp mặt chị. Là ông Trịnh. Tôi chết lặng mất một nhịp, cái tên ấy, dù đã cố chôn sâu, vẫn là một phần không thể xóa bỏ trong tâm khảm tôi. Người đàn ông ấy đã đẩy mẹ con tôi ra khỏi cuộc đời ông ta, đã để mặc tôi sống như người dưng trong căn nhà mang danh gia đình, giờ đây lại chủ động muốn gặp. Tôi không trả lời ngay. Cả ngày hôm đó tôi như người mất hồn,
đi dạo trên cát nhưng không thấy biển xanh, ngồi trong xưởng vẽ nhưng cọ vẫn nằm im trong tay. Tối đến, tôi mới gọi cho luật sư Minh, giọng anh nghiêm túc, ông ấy đang bệnh nặng, có vẻ là ung thư gan giai đoạn cuối. Ông ấy muốn gặp em một lần trước khi không còn kịp nữa. Tôi nhắm mắt thật lâu, nhớ lại ánh mắt lạnh lẽo của ông ta khi đuổi tôi ra khỏi nhà. Nhớ lại lần cuối tôi gọi ba mà chỉ nhận về sự khinh miệt. Tôi hỏi, ông ta cần tôi để làm gì? Luật sư Minh đáp, có lẽ để chuộc lỗi, hoặc ít nhất là để chết nhẹ lòng hơn. Vài ngày sau, tôi quyết định đến, không phải vì thương hại, cũng chẳng phải vì yêu thương, mà vì tôi cần kết thúc đoạn ký ức chưa khép lại. Bệnh viện ông Trịnh nằm là một nơi yên tĩnh, phòng VIP có cửa kính nhìn ra vườn cây xanh mát. Ông ta nằm trên giường, gầy sọp, đôi mắt hằn sâu mạch máu nhưng vẫn còn ánh nhìn quen thuộc của người từng kiêu hãnh ngẩng đầu giữa thương trường. Khi thấy tôi bước vào, ông ta cố ngồi dậy nhưng chỉ nhếch miệng cười. Không ngờ con chịu đến. Tôi không gọi ông là ba, chỉ lạnh nhạt ngồi xuống ghế. Tôi đến vì tôi cần câu trả lời. Ông ta thở hắt ra, ánh mắt mơ màng như chìm vào một cõi nhớ xa xăm. Lúc mẹ con rời đi, ta tưởng mình đang làm điều đúng, tưởng như giữ lại thể diện cho gia tộc là đủ, nhưng rồi khi một mình giữa đêm, ta mới nhận ra ta đã đánh mất thứ quý nhất. Tôi nhìn người đàn ông từng là trụ cột, giờ đây chỉ còn là thân xác tiều tụy, lòng không gợn sóng. Ông ta lôi từ dưới gối ra một cuốn sổ tay, cũ kỹ và ố màu, đẩy về phía tôi. Mỗi năm, ta đều viết vài dòng cho con, từ lúc con 10 tuổi đến giờ. Không bao giờ gửi, vì ta hèn. Tôi cầm cuốn sổ, lật từng trang, thấy nét chữ quen thuộc, nay là sinh nhật Uyên. Không biết con còn thích bánh mút dâu không, mẹ con có đến trường đón con không? Ta hy vọng con không phải đợi mãi như ngày xưa. Từng dòng, từng chữ như lưỡi dao mỏng lặng lẽ cứa vào trái tim tôi. Tôi khựng lại, hỏi, sao không một lần đến tìm tôi? Ông ta không trả lời, chỉ ho dữ dội, máu thấm đỏ khăn tay. Bác sĩ bước vào kiểm tra rồi nhẹ nhàng lắc đầu với tôi. Tôi đứng dậy, chuẩn bị rời đi, thì ông Trịnh gọi khẽ, con, tha thứ được không? Tôi quay lại, lần đầu tiên nhìn thẳng vào mắt ông, rất lâu, rồi đáp, không. Nhưng tôi sẽ không hận nữa. Ông nên thanh thản ra đi. Rời bệnh viện, tôi cảm giác như cả một mùa đông vừa trôi qua bên trong mình, không lạnh, không đau, chỉ là trống rỗng. Vài tuần sau, ông Trịnh mất, lễ tang được tổ chức kín đáo, tôi không đến, chỉ gửi một bức thư vĩnh biệt kèm theo cuốn sổ ông để lại. Bên ngoài gió biển vẫn lồng lộng thổi, tôi đứng trong xưởng vẽ, hoàn thiện bức tranh mới có tên Bình Minh của kẻ lạc đường. Trong tranh là một người đàn ông đứng trên bãi biển, phía sau là bóng dáng một cô bé đang dần tan vào cát trắng. Có người hỏi tôi, đó là cha cô à? Tôi chỉ cười, không. Đó là một linh hồn cũ vừa tìm thấy ánh sáng cuối đời. Kể từ ngày đó, tôi không nhắc đến cái tên Trịnh Gia Uyên nữa. Tôi trở thành Uyên, người phụ nữ sống tự do trong căn biệt thự bên biển, có một cuộc đời do chính mình lựa chọn. Tôi bắt đầu mở các lớp vẽ cho trẻ em mồ côi và các bà mẹ đơn thân. Có ngày, một cô bé lớp 3 hỏi tôi, cô ơi, cô có buồn không? Tôi đáp, cô từng rất buồn. Nhưng buồn xong rồi thì chỉ còn lại nắng thôi con à. Cô bé cười khúc khích, cô giống công chúa biển quá. Tôi ngẩn ra, rồi bật cười. Hóa ra, tôi không cần được làm công chúa của ai, chỉ cần là công chúa trong chính thế giới của mình. Tôi đặt tên nơi này là dinh thự hồi sinh, và tôi biết hành trình phía trước vẫn còn dài. Nhưng tôi đã sẵn sàng bước đi bằng đôi chân của mình, không còn ngoái đầu tìm một mái nhà xưa nữa, vì tôi đã có nhà, chính là nơi có tâm hồn tôi được tự do và bình yên nhất. 3 tháng sau tang lễ của ông Trịnh, tôi nhận được một bức thư kỳ lạ được chuyển phát nhanh đến tận biệt thự. Bên ngoài không để người gửi, chỉ có nét chữ ngay ngắn viết tên tôi bằng bút mực đen, Trịnh Gia Uyên. Trong thoáng chốc, tôi cảm thấy sống lưng lạnh đi, chẳng rõ vì làn gió biển đang thổi ngược hay vì cảm giác bất an đang dâng lên trong lòng. Tôi mở thư. Bên trong là một bản sao di chúc mới được công chứng cách đây không lâu, cùng một bức thư tay ngắn gọn, gia sản này từng thuộc về con, nhưng ta đã không đủ can đảm giữ lấy con khi cần. Nếu còn có thể bù đắp, thì đây là cách duy nhất. Tha lỗi cho ta. Trịnh Tấn. Tôi ngồi lặng đi thật lâu, bàn tay khẽ siết chặt mảnh giấy, trong lòng không có niềm vui cũng chẳng có oán trách, chỉ có một cảm giác rất kỳ lạ, như thể quá khứ đã tự đóng lại một cách trọn vẹn. Di chúc đó ghi rõ, tôi là người thừa kế phần lớn cổ phần trong tập đoàn Trịnh gia, một điều không ai ngờ, càng không phải là cô em gái cùng cha khác mẹ, Trịnh Gia Linh, người từng đuổi tôi khỏi nhà không chút nương tay. Luật sư Minh gọi tôi sau đó, giọng anh căng thẳng, Gia Linh đang gây áp lực. Cô ta từ chối di chúc, muốn kiện đòi lại phần thừa kế. Tôi thở ra, như đã đoán trước, để cô ta làm, tôi không cần tranh. Nhưng tôi cũng không bỏ chạy. Vài ngày sau, báo chí bắt đầu đăng tải thông tin về tranh chấp tài sản giữa hai chị em cùng cha khác mẹ, truyền thông bủa vây. Nhà báo tìm đến tận biệt thự, tôi không tiếp ai cả, thay vào đó tôi gửi một bức tâm thư công khai lên mạng xã hội. Tôi không cần một tập đoàn để khẳng định giá trị bản thân, nhưng tôi sẽ không để ai chà đạp lên mẹ tôi và tôi một lần nữa. Nếu pháp luật trao cho tôi quyền thừa kế, tôi sẽ giữ nó, không vì tiền, mà vì công lý cuối cùng cũng biết gõ cửa.
Bài viết nhận về hàng triệu lượt chia sẻ, cư dân mạng bắt đầu đào lại câu chuyện con vợ chính bị đuổi đi vì con riêng từng gây xôn xao năm nào. Lần đầu tiên, dư luận đứng về phía tôi, không phải vì tôi khóc lóc kể khổ, mà vì tôi im lặng suốt cả hành trình, rồi đứng lên như một bà hoàng đúng nghĩa. Tôi nhận được thư từ những người xa lạ. Có bà mẹ đơn thân nói tôi là nguồn cảm hứng cho họ đứng dậy nuôi con, có cô gái trẻ bảo nhờ câu chuyện của tôi mà cô biết cách yêu lại chính mình. Tất cả khiến tôi thấy ấm lòng và biết rằng mình đang sống một cách có ý nghĩa. Tuy nhiên, Gia Linh không bỏ cuộc dễ dàng, cô ta tổ chức họp báo, tố ngược tôi là kẻ thâm hiểm, giả vờ đáng thương để cướp hết mọi thứ. Tôi không phản bác, chỉ gửi đến giới truyền thông một đoạn ghi âm, là đoạn mà cha cô, ông Trịnh, để lại trong một buổi gặp kín. Giọng ông trầm đục, nếu có ai hỏi ta tiếc điều gì nhất đời này, thì là đã bỏ rơi Uyên và để Linh trở thành người mà ta không dạy nổi. Sau đó là bản ghi hình từ camera an ninh của bệnh viện. Ông Trịnh đã đích thân ký di chúc trước mặt hai nhân chứng, thế là mọi chuyện xoay chuyển. Tòa án ra phán quyết, tôi là người thừa kế hợp pháp. Gia Linh trắng tay, rời trụ sở tòa với ánh mắt đỏ hoe và gương mặt hằn học. Tôi gặp cô ta lần cuối trong bãi xe, khi cô ta giận dữ hỏi, tại sao mày không bỏ qua đi? Mày đã có biệt thự, có tự do rồi còn gì? Tôi đáp gọn, vì mẹ tôi không đáng bị xóa khỏi cuộc đời này như một vết nhơ. Còn cô, từ đầu đến cuối, chỉ sống như một cái bóng của lòng đố kỵ. Cô ta muốn tát tôi, nhưng tôi nhìn thẳng vào mắt cô ta, không tránh né, bàn tay giơ lên khựng lại giữa không trung, rồi rũ xuống như cánh chim gãy. Sau đó, tôi không còn thấy cô ta nữa, chỉ nghe loáng thoáng cô ta rời khỏi thành phố biệt tích. Còn tôi, không nhận chức chủ tịch tập đoàn, mà chỉ cử người thay mặt điều hành. Tôi lấy lợi nhuận hàng năm gửi cho các quỹ từ thiện, lập học bổng mang tên mẹ, mở một trung tâm bảo trợ cho phụ nữ bị bạo hành. Tôi nhận được thiệp mời của một tạp chí lớn, xin được vinh danh bà Trịnh Gia Uyên là người phụ nữ truyền cảm hứng năm trong gala cuối năm. Tôi ngồi trước gương, khoác lên mình chiếc váy màu xanh biển, đôi mắt lấp lánh ánh sáng dịu dàng của kẻ đã bước qua giông bão. Khi MC hỏi tôi trong buổi lễ, chị có lời nào muốn nhắn nhủ đến những người đang bị tổn thương và phải rời bỏ mái nhà của mình, tôi cầm micro, nhìn thẳng vào máy quay, đừng sợ hãi khi phải rời đi. Đôi khi, chính nơi bạn nghĩ là tận cùng lại là khởi đầu để bạn trở về với chính mình. Cả khán phòng lặng đi vài giây, rồi tiếng vỗ tay vang lên như sóng cuộn. Đêm đó, tôi đứng ngoài ban công khách sạn, nhìn thành phố lung linh ánh đèn, và biết rõ một điều, tôi đã không còn là người bị đuổi đi nữa, mà là người tự bước đi, để tìm về ngai vàng trong thế giới của riêng mình. Tôi ngỡ rằng sau tất cả mọi sóng gió đã đi qua, cuộc đời mình rồi sẽ chỉ còn những tháng ngày yên ả. Vậy mà không ngờ, đúng lúc tôi tưởng mọi thứ đã nằm trong tầm tay thì một kẻ từ quá khứ lại bất ngờ xuất hiện. Kẻ từng khiến tôi đau khổ đến tan nát trái tim, Trần Thiên Bảo, vị hôn phu năm xưa đã nhẫn tâm hủy hôn và đẩy tôi vào tay định mệnh khác. Hắn ta đến biệt thự không báo trước, đứng giữa sân lát đá trắng cùng ánh hoàng hôn phía sau lưng. Hình ảnh ấy khiến tôi bối rối đến mức trong khoảnh khắc đã ngỡ mình đang nằm mơ. Tôi không nghĩ sẽ có ngày gặp lại hắn với ánh mắt như thể từng nhớ thương tôi đến cháy lòng. Tôi bước xuống thềm, điềm tĩnh hỏi, anh đến đây làm gì? Hắn im lặng vài giây rồi mới nói, anh đã sai. Sai ngay từ giây phút buông tay em trong lễ đính hôn đó. Tôi cười nhạt, anh nói thế thì có ích gì? Tôi đâu còn là cô gái ngồi bên anh, chờ đợi một lời giải thích nữa đâu. Hắn tiến lên, đôi mắt đượm nỗi đau. Anh đến không phải để xin tha thứ, mà chỉ muốn biết, suốt bao năm qua, em có từng, một giây, nhớ đến anh. Tôi lặng người, không phải vì câu hỏi, mà vì trái tim tôi vẫn rung động, dù chỉ là rất khẽ. Tôi không trả lời ngay, chỉ quay lưng, thở ra một hơi dài rồi bảo, nếu anh còn tôn trọng tôi, hãy đi đi, đừng làm đảo lộn cuộc sống tôi một lần nữa. Nhưng hắn không đi. Những ngày sau, hắn xuất hiện quanh thị trấn, tìm cách tiếp cận tôi, giúp tôi mang đồ, sửa lại mái ngói của căn chòi bên bờ biển, dọn cỏ cho khu vườn mẹ từng chăm sóc. Tôi không cản, nhưng cũng không đón nhận, như thể cả hai đang sống một giấc mộng không lời. Một đêm mưa lớn, tôi đi kiểm tra cây bàng bị nghiêng trước sân thì bắt gặp hắn đang che ô, tay cầm một bọc thức ăn ấm, ánh mắt ướt mưa. Anh biết em không ăn tối, anh mang canh rong biển đến. Tôi bối rối, rồi bật cười, anh học được cách quan tâm từ bao giờ vậy? Hắn trả lời khẽ, từ khi không còn em bên cạnh. Câu nói đó như một mũi dao khẽ cứa vào ký ức tôi. Đêm đó, tôi ngồi ăn canh với hắn dưới hiên nhà, như hai người bạn cũ từng đi qua bão tố. Tôi không biết từ bao giờ, tiếng cười của tôi bắt đầu thoát ra tự nhiên mỗi khi hắn kể chuyện cũ. Ánh mắt hắn nhìn tôi dịu dàng không còn là sự sở hữu, mà là sự biết ơn vì vẫn còn cơ hội đứng cạnh. Nhưng tôi vẫn giữ khoảng cách. Tôi sợ trái tim mình lại một lần nữa mềm yếu trước một người từng khiến nó vỡ tan. Cho đến khi chuyện xảy ra vào cuối tháng, tôi nhận được tin ông nội hắn, người từng phản đối mối quan hệ của chúng tôi, đang hấp hối, và điều cuối cùng ông muốn là gặp tôi. Tôi do dự, nhưng rồi vẫn đến. Trong căn phòng bệnh viện, ông cụ gầy gò, yếu ớt nắm tay tôi, thều thào, năm xưa, là lỗi của ta, nếu không vì ta, hai đứa đã không lỡ nhau. Tôi rơi nước mắt, không vì ông, mà vì những gì tôi từng đánh mất.
ông mất ngay trong đêm đó. Tay vẫn nắm lấy bức ảnh cũ của tôi và Thiên Bảo. Sau đám tang, Thiên Bảo tìm tôi, đôi mắt đỏ hoe, anh không cầu xin em quay lại. Chỉ mong em hiểu, nếu kiếp này còn cơ hội, anh nguyện chờ. Tôi đáp, đừng chờ ai đã học cách sống một mình như em. Hạnh phúc không đến từ việc quay về quá khứ, mà là biết buông tay khi cần thiết. Hắn gật đầu, mỉm cười buồn, rồi bước đi không ngoái lại, để lại tôi đứng đó. Trống rỗng và nhẹ nhõm cùng lúc, tôi trở về biệt thự bên bờ biển, ngồi viết nốt cuốn sách đang dang dở, cuốn sách đầu tiên mang tên Người bị đuổi khỏi nhà và cách trở thành nữ hoàng. Tôi không viết để nổi tiếng, mà để đóng lại tất cả những cánh cửa cũ trong tim mình. Chương cuối kết bằng câu, không ai có thể đuổi bạn khỏi hạnh phúc. Nếu bạn đã tự xây được nó bằng chính vết thương của mình, khi sách xuất bản, nó bất ngờ trở thành bestseller, tôi được mời đi phỏng vấn khắp nơi. Ai cũng tò mò về người phụ nữ từng bị đuổi khỏi nhà, giờ sống như bà Hoàng. Có người hỏi tôi có nghĩ đến chuyện yêu lại, tôi chỉ mỉm cười, tình yêu đến, tôi sẽ đón nhận. Nhưng nếu nó không đến, tôi vẫn sẽ sống tốt. Vì tôi đã học được cách làm bạn với chính mình. Câu trả lời ấy khiến khán giả vỗ tay như sấm, nhưng trong lòng tôi vẫn còn một dấu lặng, một ngăn nhỏ chưa khép lại hoàn toàn. Vì dẫu mạnh mẽ đến đâu, mỗi người đều có một cái tên khiến tim mình thoáng run lên mỗi lần nhắc đến, và với tôi, cái tên đó vẫn là Trần Thiên Bảo. Tôi ngỡ rằng những dư âm cũ sẽ dần tan biến như lớp sóng bạc đầu xóa nhòa dấu chân trên cát. Nhưng thật trớ trêu, ngay khi tôi tưởng cuộc sống đã an định, thì một biến cố khác lại kéo tôi vào vòng xoáy mới. Sáng hôm ấy, khi đang dạo biển cùng cuốn sách mới trong tay, một người đàn ông lạ mặt bước đến, lịch thiệp nhưng mang theo khí chất của giới kinh doanh cấp cao. Anh ta đưa tôi một tấm danh thiếp, xin lỗi đã làm phiền, tôi là thư ký riêng của chủ tịch tập đoàn Địa ốc Vân Trạch. Ông chủ của tôi muốn gặp cô một lát. Việc này liên quan đến quyền thừa kế của cô. Tôi sững người. Thừa kế? Tôi. Anh ta gật đầu, ánh mắt không chớp, giọng khẩn thiết, chuyện này quan trọng. Mong cô đi với tôi. Trong đầu tôi thoáng qua trăm ngàn câu hỏi, nhưng rốt cuộc vẫn đồng ý, vì trực giác mách bảo, đây không phải chuyện đơn giản. Chiếc xe đưa tôi đến một tòa nhà kính sang trọng nằm ở trung tâm thành phố, nơi mà tôi từng chỉ đi ngang qua mà không dám ngước nhìn. Trong căn phòng họp rộng lớn, người đàn ông ngồi đầu bàn quay ghế lại, để lộ gương mặt già nua nhưng nghiêm nghị, chính là ông Trạch, một nhân vật máu mặt trong giới bất động sản. Nhưng điều khiến tôi sốc nhất không phải thân phận ông ta, mà là câu đầu tiên ông nói, tôi là ông ngoại ruột của cô. Tôi chết lặng, tim như ngừng đập trong vài giây. Ông chậm rãi kể, ánh mắt không rời khỏi tôi. Năm xưa, mẹ cô bỏ nhà đi vì không muốn bị ép gả. Gia đình chúng ta cắt đứt liên lạc từ đó. Tôi đã tìm suốt nhiều năm. Và khi biết cô là cháu ruột mình, tôi muốn sửa chữa tất cả lỗi lầm trong quá khứ. Tôi cảm thấy như cả thế giới trao đảo dưới chân, không phải vì sự thật kia quá lớn, mà vì một phần sâu trong tôi từng khao khát có một nơi gọi là gia đình. Ông ngoại đưa cho tôi một bộ hồ sơ, trong đó là giấy tờ chứng minh mẹ tôi từng mang họ Trạch, cùng với bản di chúc chưa từng công khai. Tôi chính là người thừa kế phần lớn tài sản của ông, bao gồm cả khu biệt thự bên bờ biển nơi tôi đang sống. Tôi lặng đi, vậy là nơi tôi từng bị đuổi đi lại chính là một phần thuộc về dòng máu mình. Ông ngoại nhìn tôi, ánh mắt vừa kiêu hãnh vừa day dứt, tôi không thể bù đắp tất cả, nhưng tôi muốn cô biết, cô có một nơi để về. Không ai có quyền đuổi cô đi thêm lần nào nữa. Tôi rơi nước mắt. Không phải vì tài sản, mà vì lần đầu tiên trong đời, có một người thuộc về gia đình tôi nói câu ấy. Trên đường trở về, tôi nghĩ đến cô ta, con riêng kia, người đã đẩy tôi ra khỏi nhà như một món đồ thừa. Nếu cô ta biết tôi là người thừa kế hợp pháp, liệu có dám ngẩng mặt như trước? Nhưng tôi không còn hận nữa. Những gì cô ta làm đã khiến tôi trưởng thành hơn bất cứ trường lớp nào. Tôi trở lại biệt thự, lòng nhẹ nhõm như trút được cả tảng đá lớn. Tôi đi vòng ra sau vườn, nơi từng trồng những cây cúc trắng mẹ thích nhất, định tay vun từng gốc hoa thì thấy bóng người thấp thoáng ngoài cổng. Là cô ta, con riêng của mẹ kế, kẻ từng đuổi tôi đi không một lời thương xót, giờ lại đứng đó, hai tay run rẩy bám vào song sắt, đôi mắt lem nhem mascara và giọng nói chẳng còn kiêu ngạo, tôi không còn nơi nào để đi, họ phát hiện tôi ăn cắp tài sản của công ty, mẹ tôi bị triệu hồi, ba đuổi tôi ra khỏi nhà, tôi nhớ lại đây là nơi duy nhất từng có người thật lòng với tôi nhìn cô ta, không nói gì, chỉ lặng lẽ mở cổng. Cô ta ngỡ ngàng, cô không hận tôi sao? Tôi từng đối xử với cô, tôi mỉm cười, chậm rãi đáp, hận thì sao? Tha thứ thì sao? Bây giờ tôi có thể sống như bà Hoàng mà không cần dẫm đạp lên ai. Cô ở lại đây mấy ngày, rồi tự quyết định hướng đi của mình. Nhưng đừng đợi tôi an ủi. Cô ta bật khóc, còn tôi quay lưng bước vào nhà, chẳng ngoái đầu. Cảm giác ấy không phải là chiến thắng, mà là giải thoát. Trong đêm ấy, tôi viết tiếp một chương sách mới, không nói về nỗi đau, không kể chuyện trả thù, mà là hành trình từ tổn thương đến tự chữa lành. Tôi đặt tên cho chương đó là từ người bị bỏ lại thành người được chọn. Lúc đóng laptop,
Tôi ngẩng đầu nhìn ra biển, bình minh đã bắt đầu le lói phía chân trời. Tôi biết, chương mới trong cuộc đời mình cũng vừa bắt đầu. Tôi từng nghĩ rằng sự kết thúc của một câu chuyện là khi tất cả đều rõ ràng, kẻ phản bội nhận quả báo, người bị hại được đền bù, và tôi, người chịu tổn thương, có thể ngẩng cao đầu rời đi. Nhưng hóa ra, kết thúc thật sự không nằm ở sự trả giá của người khác, mà ở khoảnh khắc bản thân tôi không còn bị trói buộc bởi quá khứ. Hôm nay là ngày nắng đẹp, biển lặng như một tấm lụa xanh ngát trải dài vô tận. Tôi mặc chiếc váy trắng nhẹ nhàng, bước chân trần trên nền cát ấm, hướng về phía lễ đường dựng giữa bãi biển. Không có khách mời đông đúc, không có ồn ào thị phi. Chỉ có vài người thân, những người tôi chọn để gắn bó trong cuộc đời mới. Ông ngoại, với mái tóc bạc và dáng người cứng cỏi, ngồi ở hàng ghế đầu, ánh mắt tràn đầy tự hào. Ông là minh chứng cho việc tình thân có thể được tái sinh, dù muộn màng. Cạnh ông là chú Lâm, luật sư đại diện, người đã giúp tôi hiểu rằng luật pháp không chỉ bảo vệ quyền lợi, mà còn có thể chữa lành những bất công tưởng chừng không thể gột rửa. Bên trái tôi, người đàn ông mặc vest trắng đang siết nhẹ tay tôi, chính là Kỳ, chàng trai từng bất ngờ xuất hiện trong cuộc đời tôi tại một buổi đấu giá từ thiện cách đây 3 tháng. Ban đầu, tôi đề phòng và dè dặt, như phản xạ của một kẻ từng bị tổn thương quá nhiều lần. Nhưng Kỳ không vội, anh lặng lẽ ở bên, chẳng cố chen vào mà chỉ kiên nhẫn chờ tôi mở lòng. Một buổi chiều mưa, khi tôi bị cảm lạnh nằm trên giường không dậy nổi, anh mang cháo đến, đặt trên bàn, rồi không nói gì ngoài một câu, em đừng nghĩ phải yêu anh. Chỉ cần em cho phép anh quan tâm là đủ. Khoảnh khắc đó, tôi đã biết mình không thể lùi nữa. Tôi bước về phía trước, vào tình yêu, nhưng không còn mù quáng. Kỳ yêu tôi không vì tôi xinh đẹp, cũng chẳng vì tài sản tôi thừa kế, mà vì tôi dám sống thật với chính mình sau ngần ấy sóng gió. Trong lễ cưới đơn giản hôm nay, không có ràng buộc hình thức, không có lễ nghi cầu kỳ, chỉ có lời thề giữa hai người từng vỡ vụn, giờ đang ghép lại những mảnh đời cũ thành một hạnh phúc mới. Tôi nhìn Kỳ, giọng trầm tĩnh vang lên giữa tiếng sóng biển rì rào, em từng bị đuổi ra khỏi nhà, từng ngủ trên ghế đá ngoài bãi biển, từng bị xem là kẻ dư thừa. Nhưng hôm nay, em không còn là ai đó sống nhờ lòng thương hại của người khác nữa. Em là chính em, một người phụ nữ dám yêu, dám tha thứ, dám chọn hạnh phúc. Cả lễ đường lặng đi trong vài giây, rồi ông ngoại khẽ gật đầu, đôi mắt ông hoe đỏ. Tôi thấy cả sự ăn năn lẫn tự hào trong ánh nhìn ấy. Cô ta, người con riêng từng đuổi tôi khỏi nhà, cũng có mặt. Tôi đã gửi lời mời, không vì thù hận, mà vì muốn chính cô ta chứng kiến rằng tôi không chỉ vượt qua, mà còn sống tốt đến mức cô ta không bao giờ tưởng tượng nổi. Cô ta ngồi lặng lẽ phía sau, không trang điểm, không tô vẽ, chỉ cúi đầu và khóc suốt buổi lễ. Tôi không nhìn lại, vì trong lòng tôi, quá khứ đã an táng. Đêm tân hôn, tôi và Kỳ không uống rượu, không tiệc tùng, chỉ đơn giản ngồi trên ban công nhìn biển. Kỳ vòng tay ôm tôi từ phía sau, giọng anh trầm ấm, em có hối hận vì đã tha thứ không? Tôi lắc đầu, tựa đầu lên ngực anh, không, tha thứ không phải vì họ xứng đáng, mà vì em xứng đáng được bình yên. Anh hôn nhẹ lên trán tôi, không nói thêm gì. Đó là kiểu tình yêu không màu mè, không hứa hẹn chăng sao, nhưng đủ để tôi thấy mình được yêu như một nữ hoàng, không cần ngai vàng. Một tuần sau lễ cưới, tôi nhận được bưu phẩm từ mẹ kế. Bên trong là cuốn nhật ký mẹ để lại trước khi mất, chưa từng gửi cho tôi vì bà giấu. Trong đó, bà viết rằng bà luôn cảm thấy tội lỗi vì để tôi lớn lên trong một mái nhà không tình yêu. Bà biết con gái ruột mình ích kỷ và ác độc, nhưng lại không đủ can đảm để đối mặt. Bà từng muốn sửa sai, nhưng khi tôi bỏ đi, bà nghĩ tôi sẽ chẳng bao giờ quay về nữa. Tôi gấp nhật ký lại, nước mắt lăn dài. Không còn giận bà nữa. Có lẽ, mẹ kế cũng chỉ là một người mẹ yếu đuối mắc sai lầm như bao người khác. Tôi mang cuốn nhật ký ra bãi biển, đốt nó như một cách tiễn biệt. Cho giấy bay lên hòa vào gió, nhẹ tênh, như nỗi buồn đã từng đè nặng trong tôi giờ được hóa giải. Hôm nay, tôi mở một quỹ học bổng mang tên mẹ, dành cho những cô gái bị gia đình từ chối, bị tổn thương nhưng vẫn muốn học tiếp, muốn làm lại từ đầu. Vì tôi từng là họ. Vì nếu không có biệt thự bên bờ biển cho tôi trú ngụ ngày đó, có lẽ tôi đã không tồn tại để viết ra chương cuối này. Tôi cũng bắt đầu viết một cuốn sách mới, không còn là chuyện ngôn tình hay ký sự trả thù, mà là hồi ức của người từng bị đuổi đi. Một dạng tự truyện, trần trụi và thật lòng, không tô vẽ. Tôi muốn tất cả những cô gái từng bị đẩy ra khỏi vùng an toàn hiểu rằng, bị bỏ lại không phải là kết thúc, đôi khi lại là khởi đầu cho một chương đời rực rỡ hơn. Tôi ngồi bên ban công, gió biển nhẹ nhàng luồn qua tóc. Kỳ bước ra sau lưng, khoác chiếc khăn mỏng lên vai tôi, như thói quen không bao giờ thay đổi. Tôi mỉm cười. Trong ánh hoàng hôn đang đổ dài trên mặt biển, tôi biết mình đã sống trọn vẹn một hành trình. Từ bị dùng bỏ đến được chọn lựa, từ bị xem là kẻ dư thừa đến trở thành người truyền cảm hứng. Và điều tuyệt vời nhất là, tôi không cần phải trả giá bằng hận thù để có được hạnh phúc. Tôi chỉ cần là chính mình.
là một người phụ nữ biết rõ giá trị của bản thân, dám yêu, dám buông và dám bước tiếp, dù có bao nhiêu sóng gió ngoài kia.